Luyện ngục hỗn độn. Không được, không còn thời gian nữa. Ta phải nhanh chóng lấy lại nhân kiếm, cứu Linh Nhi. Không đúng, khí tức của vực hỗn độn này sao lại giống với khí tức của ma thần đến vậy? Không hay rồi. Kiếm linh tiền bối, vãn bối vô năng, đã làm cho nhiều thanh thần kiếm trấn áp trong tháp giới ngục đều bị tổn thất hết. Nhân kiếm là bất hủ chi kiếm, nó đã bị người khác lấy đi rồi. Cái gì? Tiền bối, vẫn là vì cảnh giới của ta quá thấp, ta muốn trở nên mạnh mẽ. Được, cảnh giới tiến bộ của kiếm tu khác với phàm nhân. Ngươi đã đạt được kiếm đạo kim thân, tiếp theo chính là nên tu luyện bất bại chi tâm. Bất bại chi tâm đối với kiếm tu chúng ta, tiến lên không lùi bước. Tâm nghĩ đến đâu, kiếm cũng có thể đến đó. Thân tâm hợp nhất mới có thể thật sự nắm giữ sức mạnh truyền thừa của tháp giới ngục. Tiền bối, tiền bối ơi! Bất bại chi tâm. Mệnh cảnh, siêu phàm cảnh, thánh cảnh, tam hoa tụ đỉnh. Ta đã đạt đến thánh cảnh cấp 11 rồi. Diệp Huyền lại có thể chém diệt hỗn độn, chính đạo thành thánh. Không ngờ cậu ấy ở lại luyện ngục hỗn độn vỏn vẹn chỉ ở có 5 ngày. So với tháp chủ giới ngục tiền nhiệm, rút ngắn đúng một nửa thời gian. An Đắc Kỳ Thiên rút bảo kiếm, Ngọc Long Phi Thiên 3 triệu. Diệp Huyền, ta biết ngay là ngươi không sao mà. Diệp Huyền, ngươi dám vượt ngục, quả thật là ngoan cố không chịu hối cải. Chư vị tiền bối, ma thần sinh ra từ hỗn độn. Diệp Huyền hắn có thể trốn thoát khỏi 3 dặm luyện ngục hỗn độn, nhất định có liên quan đến ma thần. Xin chư vị tiền bối ra tay trấn áp. Tông chủ Tiêu Giao Tử trước đây đã nói rồi, Diệp Huyền chỉ là người ứng kiếp. Hơn nữa, hắn đã chịu kiếp nạn trong luyện ngục hỗn độn rồi. Bây giờ chúng ta không còn lý do gì để ra tay với hắn nữa. Còn về việc ngươi nói hắn và ma thần có liên quan, e rằng quá gượng ép. Võ viện trưởng, Ăn Lầu chủ, Tế Minh chủ, thanh kiếm do 3 vị liên thủ trấn áp lại bị Diệp Huyền hắn dễ dàng nắm giữ. Chuyện này không kỳ lạ sao? Đi một chuyến luyện ngục hỗn độn, không những không hề hấn gì mà cảnh giới còn tăng vọt. Chuyện này không quái lạ sao? Rõ ràng là Diệp Huyền hắn đã tu luyện ma công. Chư vị tiền bối tuyệt đối không thể dễ dàng bỏ qua cho hắn. Diệp Huyền, ngươi thả ma thần đi. Gây ra sự oán hận của trời đất và lòng người. Hiện tại đại chiến sắp xảy ra, nếu tha cho hắn, e rằng lòng người sẽ tan rã, cũng là thả hổ về rừng. Khi Diệp Huyền vào luyện ngục hỗn độn, cảnh giới còn thấp kém, bây giờ cảnh giới lại tăng vọt đến thánh cảnh. Chẳng lẽ hắn đã tu luyện ma công? Tội muốn thêm vào
Lo gì không có lời lẽ, Tinh Kiếm Tông bắt cóc muội muội ta, gia nhập ma giáo. Vậy ta nhất định sẽ không đội trời chung với ma giới. Diệp Huyền, việc ngươi bị áp giải vào luyện ngục hỗn độn, ta đã báo cho Tinh Kiếm Tông biết rồi. Hỗn độn chi kiếm, bọn chúng đừng hòng có được. Muội muội ngươi đã hết giá trị, có lẽ đã sớm bị bọn chúng luyện thành nước sắt rồi. Cho nên đừng lấy muội muội ngươi làm cái cớ để thực hiện hành vi mưu toan trốn thoát của ngươi. Ngươi nói gì? Ngươi vu khống trắng trợn, vô căn cứ, gán tội cho ta thì thôi đi, lại dám liên lụy đến muội muội ta. Đã như vậy, trước khi ta lấy mạng ma thần, ta sẽ lấy mạng tên tiểu nhân ngươi trước. Vừa mới thăng lên thánh cảnh, ta lại không thể ngăn cản hắn. Đại sư huynh Thiên Diệp là đệ tử đứng đầu tông môn, tu vi là thánh cảnh cấp 11 nhị trọng thiên, chỉ đứng sau chư vị trưởng lão, lại không phải là đối thủ của Diệp Huyền. Sao có thể như vậy? Diệp Huyền, tội danh ngươi cấu kết ma giáo vẫn chưa được rửa sạch, sao còn dám động thủ với đồng môn? Đây là tội chồng thêm tội. Diệp Huyền, ngươi là kẻ chủ mưu gây ra tai họa ma thần. Giữa thanh thiên bạch nhật lại dám ra tay làm ta bị thương. Ngươi quả thực không coi các vị trưởng lão, không coi chính phái liên minh ra gì. Kiếm của ta chỉ hỏi ân oán, không liên quan đến người khác. Ngươi đừng có ở đây mà mượn oai hùng dương cao đại kỳ nữa. Diệp Huyền, ngươi bị nhốt trong luyện ngục hỗn độn, lại có thể đột phá thánh cảnh, thiên phú của ngươi quả thực yêu nghiệt. Nhưng đây không phải là lý do để ngươi động thủ làm người khác bị thương. Thiên Diệp hắn hãm hại muội muội ta, ta lại không thể ra tay dạy dỗ hắn sao? Đây là đạo lý gì? Diệp Huyền, ngàn vạn lần đừng nên sốc nổi. Thiên Diệp dù sao cũng là đại sư huynh của ngươi, chỉ cần ngươi rửa sạch hiểm nghi, vạch rõ ranh giới với ma giới, ta tự khắc sẽ thành người cầu xin các vị ở đây. Hoàn toàn không cần thiết. Chuyện ta thả ma thần, ta tự mình gánh vác. Xông lên Tinh Kiếm Tông cứu Linh Nhi ra, sự thật tự khắc sẽ rõ ràng. Một đám ma thần khủng bố đến mức nào, ngay cả chính phái liên minh cũng phải tính toán nhiều ngày, sau đó mới quyết định. Ngươi chỉ là một kẻ nửa vời, từ hạ giới bay lên cũng dám vọng tưởng đối kháng với ma thần, quả thực là kẻ xin nói mộng. Một kiếm trong tay, ngàn khó vạn nguy, có gì đáng sợ? Đừng diễn nữa, nói nghe thật đường hoàng. Ngươi chẳng qua chỉ muốn chiếm đoạt thanh kiếm này làm của riêng, rồi sau đó cao chạy xa bay mà thôi. Thanh kiếm này vốn dĩ là của ta. Đứng lại, ngươi làm tổn thương đồng môn, đạo đức bại hoại, không xứng đáng sở hữu thanh kiếm này. Phàm phu vô tội, Mang Ngọc có tội. Diệp Huyền, ngươi không đi được đâu. Ngươi làm tổn thương sư huynh đồng môn, không hề có chút hối hận nào. Chẳng lẽ kiếm trong tay ta không sắc bén sao? Ngươi sẽ phải trả giá cho việc này. Diệp Huyền, ngươi đã phạm trọng tội. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào là đường cùng ngõ cụt. Xin mời chư vị đạo hữu ra tay cùng nhau diệt trừ tên ác ôn này, để răn đe kẻ khác. Kiếm quấn quanh lòng người lắng nghe gió đến, lòng người giấu kiếm lay động Ngô Sơn. Nếu đã không ai chịu buông tha ta, vậy chỉ có thể nước đến thì đắp, giặc đến thì đánh. Không ngờ Diệp Huyền lại có thực lực đến mức này. Một mình hắn lại gần như áp đảo, khiến toàn bộ chính phái liên minh đều không ngẩng đầu lên nổi. Dừng tay. Diệp Huyền là người ứng kiếp, hắn chính là chủ nhân tháp giới ngục. Đương nhiên kiếm nhân đã nhận hắn làm chủ rồi. Chủ tháp giới ngục? Không thể nào, các đời chủ tháp giới ngục không ai là không phải bậc vô địch tung hoành thiên hạ. Diệp Huyền làm sao xứng đáng làm chủ tháp giới ngục? Đây không phải là sự thật. Diệp Huyền không chỉ có tiềm năng kiếm tiên, mà còn là chủ tháp giới ngục, thiên địa dị tượng. Chẳng lẽ tháp giới ngục chính là ngay hướng đó chủ tháp giới ngục đời trước
đã giác ngộ trong luyện ngục hỗn độn. Ta thấy Diệp Huyền cảnh giới chưa đủ, nên cố ý gây khó dễ cho hắn. May mắn thay, hắn gặp nạn hóa lành, trực tiếp thăng cấp lên thánh cảnh cấp 11, đã có tư cách vượt cấp để chiến đấu với Hư Thiên Ma Tôn. The film was translated and narrated by M Media. Diệp Huyền, đây là chiến giáp Quan Huyền, ta đã vận dụng sự tích lũy vạn năm của Thương Mang Kiếm Tông chế tạo ra, tặng cho ngươi để giúp ngươi một tay. Trước đây ta đã giam giữ ngươi trong luyện ngục hỗn độn, thật sự là bất đắc dĩ, tất cả đều là vì tốt cho ngươi, hy vọng ngươi có thể hiểu. Không sao, bảo kiếm sắc bén là nhờ mài giũa. Tông chủ Tiêu Giao đã hao tổn tâm sức, công lực của ta quả thực đã tiến bộ không ít. Chúng tôi nguyện theo Thánh tử Diệp Huyền cùng chiến đấu. Cùng nhau phá tan xào huyệt ma giáo, trấn áp ma thần, cứu Linh Nhi ra. Một mình ta là đủ rồi, xin mời chư vị tiền bối tọa trấn nơi này, để tránh kẻ địch có cơ hội thừa cơ. Diệp Huyền, gần đây ta bế quan tu luyện, đã đạt đến thánh cảnh cấp 11. Chuyện này, ta tuyệt đối không thể khoanh tay đứng nhìn. Ta sẽ đi cùng ngươi, ta sẽ cùng các ngươi đi. Con mãng xà nhỏ bé. Không ổn. Kiếm chủng của ta đã bị đoạt, lẽ ra ta phải mất mạng sau khi rơi xuống vách đá. Chẳng lẽ là do chiếc nhẫn mẹ ta để lại đã bảo vệ ta? Chỉ tiếc là khi ta còn nhỏ đã không gặp được mẹ. Đây là lấy kiếm đạo làm ranh giới, giam cầm trời đất, giam cầm chư thiên thần ma, duy ngã độc tôn, cấm mạnh cấm đạo, cấm vạn giới nhân tiên. Chẳng lẽ đây là tháp giới ngục trong truyền thuyết sao? Là sự tồn tại đáng sợ có thể giam cầm chư thiên thần ma, ngự trị trên vạn giới. Người được trời chọn, tháp chủ tháp giới ngục tương lai, người cuối cùng cũng xuất hiện. Cái gì? Người nói ta là tháp chủ tháp giới ngục? Người bẩm sinh có kiếm tâm, kiếm linh, mang trong mình khí vận, chỉ cần có thể chịu đựng được khí sát phạt nghịch thiên do tháp giới ngục mang lại, thì điều đó chứng minh rằng ngươi là lựa chọn duy nhất cho vị trí tháp chủ tháp giới ngục. Ta thật sự có được cơ duyên tốt như vậy sao? Tuy nhiên, nếu ta có thể nhanh chóng đột phá cảnh giới, ta sẽ có thể đánh bại Diệp Lăng, báo thù rửa hận, đoạt lại Thiên Diễm Thần Thảo, cứu muội muội, tìm lại song thân và sống một cuộc sống tốt hơn. Tuy nhiên, quá trình này có thể sẽ vô cùng nguy hiểm. Ngươi có bằng lòng thử không? Vãn bối nguyện ý thử. Quả không hổ danh là người được chọn của tháp giới ngục, có dũng khí. Kiếm khí tràn ngập tứ chi bách hài, từng tấc bị nứt ra, đau đớn đến tột cùng. Người vậy mà lại cứng rắn chịu đựng được. Quả không hổ danh là người được tháp giới ngục chọn. Tuy nhiên, có một chuyện ta cần phải nói cho ngươi biết trước. Hiện tại, phong ấn của tháp giới ngục đã có dấu hiệu nới lỏng, thần ma bị giam cầm bên trong, một khi thoát ra, chỉ cần phất tay là có thể hủy diệt thế giới này. Ngươi hiện giờ đã là tháp chủ tháp giới ngục, phải tăng cường phong ấn,
gánh vác sứ mệnh bảo vệ. Vô số thanh kiếm trên tháp giới ngục tỏa ra uy áp, nhưng có một số thanh kiếm màu sắc ảm đạm. Chắc hẳn đây chính là phong ấn bị nới lỏng mà cô nói. Nếu đã như vậy, ta cần phải tu hành càng sớm càng tốt, thành tựu vô thượng kiếm đạo, áp đảo Chu Thiên. Đây là công pháp mạnh nhất của kiếm đạo truyền thừa, có thể giúp ngươi đặt chân lên đỉnh cao kiếm đạo. Tuy nhiên ngươi cần phải tìm lại kiếm chủng tiên thiên của bản thân trước, mới có thể hòa làm một thể. Đến lúc đó, tất cả thanh kiếm trên tháp giới ngục, bao gồm cả 3 thanh thần kiếm, đều sẽ cộng hưởng với ngươi. Khí biến cảnh, tâm tư sáng suốt, thần ý tương thông. Ta vậy mà đã đột phá tam cấp khí biến cảnh rồi. Thế giới này tổng cộng có 15 cấp đại cảnh giới: nhất cấp kiêm tu cảnh, nhị cấp bất tức cảnh, tam cấp khí biến cảnh, tứ cấp ngự khí cảnh, lục cấp thông u cảnh, thập nhị cấp tạo hóa cảnh, thập ngũ cấp cảnh giới vô thượng. Ngươi còn một chặng đường rất dài phải đi. Kiếm đạo kim thân. Ngươi lại đột phá cảnh giới ẩn kim thân cảnh. Khoan đã, kim thân cảnh của Diệp Huyền này lại là kiếm đạo kim thân sao? Thiên phú của tiểu tử này quả thực là yêu nghiệt. Đúng là yêu nghiệt mà. Cảnh giới ẩn. Tiền bối, điều này có nghĩa là gì? Cảnh giới ẩn là cơ hội để đột phá sự ràng buộc của thế giới này. Ngươi chỉ cần biết rằng chiến lược của ngươi cực kỳ đáng sợ, lấy mạng kẻ mạnh hơn mình không thành vấn đề. Đương nhiên, nếu gặp phải cường giả chân chính, ngươi vẫn chưa đủ. Ta vừa ban cho ngươi 2 luồng kiếm khí siêu phàm giữa trời đất, tử mạch hoàng linh, để phòng bất trắc. Đa tạ tiền bối. Tiểu tử ngươi còn chưa tìm lại được kiếm chủng mà đã có thể đạt đến dị tượng trời đất như vậy, quả không hổ danh là người được tháp giới ngục chọn, sau này chắc chắn sẽ đạt đến vị trí vô thượng kiếm thần. Quả không hổ danh là thiên phú mạnh nhất giữa trời đất. Translated and narrated by M Media. Cuối cùng cũng xuất quan rồi. Đáng tiếc, vẫn chưa tìm lại được kiếm chủng của mình. Không thể rút thần kiếm trong tháp giới ngục ra. Xem ra chỉ có thể dùng tạm thanh kiếm mà Diệp Lang dùng để lấy mạng ta. Cô nương cẩn thận, để ta giúp cô. Cảnh giới của ngươi vẫn chưa đạt tới ngự khí cảnh cấp 4, yêu thú hung hiểm. Ngươi mau rời đi đi, không sao. Vừa hay lấy nó ra tay, thử xem kim thân cảnh ẩn giấu này mạnh mẽ đến mức nào. Sao có thể như vậy? Yêu thú này là thông u cảnh cấp 6 cơ mà, thế mà lại bị một kiếm trọng thương. Rốt cuộc ngươi là ai? Ta là thế tử Diệp gia Thanh Thành. Cô nương, yêu đan hỏa mãng này có ích với ta. Ta đi truy đuổi nó trước đây. Diệp Lang, công lực của hắn lại sâu không lường được như vậy. Một kiếm đánh bại thông u cảnh. Cậu ta tên là Diệp Lang, trở thành kiếm đạo thánh tử của tông ta, có tư chất kiếm tiên. Nếu ta tặng Thương Mang kiếm cho hắn, trở thành kiếm đạo thánh tử của tông ta, cậu ấy có thể đưa tông ta
tiến lên một tầng cao mới. Tuyệt nhai Nguyệt Hải. Vốn dĩ ta định lấy đi yêu đan hỏa mãng để chữa bệnh cho muội muội, đáng tiếc tu vi của ta quá kém, không bằng 1/1000 của kiếm đạo, để con hỏa mãng này chạy thoát rồi. Thôi vậy, vẫn nên về Diệp gia trước đã. Thiên Diễm Thần Thảo vẫn còn trong tay mẹ con Diệp Lăng. Lần này, ta nhất định sẽ khiến bọn chúng phải trả giá. Diệp gia là Diệp Lăng, là bảng yêu nghiệt giới Thương Lan. Diệp Lăng lên bảng, danh tiếng truyền khắp thượng giới, chắc chắn sẽ được tông môn chọn chúng. Diệp Lăng đã có tên trên bảng. Mọi việc đã đến nước này, chúng ta chỉ có thể cúi đầu bái phục. Cả Thanh Thành đều bị ta dẫm dưới chân. Từ nay về sau, ta không cho phép bất cứ ai khinh thường ta. Mạnh ta do ta định đoạt, không do trời. Vãn bối bái kiến kiếm tiên tương lai. Chúc mừng Diệp gia. Xin chúc mừng Diệp gia. Vãn bối, những gia chủ này lại dám xưng vãn bối trước mặt ta. Nhớ năm xưa Diệp Tuyết cầm phóng đãng lẳng lơ, không ngờ đứa con riêng của cô ta lại trở thành thiên kiêu hiếm có trên đời. Ta thấy Tuyết cầm vẫn còn phong vận lắm. Thật hối hận khi xưa không chiếm được cô ta sớm hơn. Tào gia dâng lên 2 linh mạch 10 dương linh dược. Vương gia dâng lên 1 cặp sư tử trắng chiếu ngọc, 1 tòa chu lâu động thiên phúc địa. Cặp sư tử này chúng ta đã từng bái lại, nay cùng dâng lên Diệp gia Diệp Lăng. Bái sư sao? Các người muốn bái kiếm tiên tương lai làm sư phụ sao? Không đủ tư cách. The film was translated Tuy nhiên, and nếu để các ngươi trong nhà narrated giữ cửa cho bọn ta, Diệp gia ta có thể chấp nhận. Sau này 2 nhà Tào Vương các ngươi có thể vì Diệp gia ta tận tâm tận lực không? Ngươi ta là thiếu chủ Tinh Kiếm Tông Lý Thương Long. Diệp Lăng ở đâu? Mau ra gặp mặt. Bái kiến thiếu chủ Thương Long giáng lâm. Đứng dậy đi. Lão tổ Tinh Kiếm Tông trong truyền thuyết nắm giữ pháp thuật tinh thần, là kiếm đạo cự phách vô địch đương thời. Ngài ấy lại sắp xếp thiếu chủ tông môn đến Thanh Thành nhỏ bé của chúng ta, quả nhiên là vì Lăng Nhi. Thật là đại may mắn. Thiếu chủ Thương Long, Diệp Lăng tại đây thất lễ vì không ra đón từ xa. Ta lập tức xuống ngay. Kiếm khí quét sạch đến thượng giới. Là do Diệp Lăng này đột phá, gây ra thiên địa dị tượng. Mới chỉ là tu vi ngự khí cảnh cấp 4. Đây là thiên phú yêu nghiệt đến mức nào? Hiền đệ, không cần khách sáo. Ngươi có tiềm năng kiếm tiên, nên đến tông ta làm cung phục. Huống hồ mẫu thân ngươi từng ở lại Tinh Kiếm Tông ta vài ngày, vốn có duyên nợ. Ngươi và ta cứ xưng hô huynh đệ là được. Tiểu đệ được yêu ái đến vậy, có chút sợ hãi. Diệp Lăng có thể cùng thiếu chủ Thương Long xưng hô huynh đệ, thật sự là một bước lên trời mà. Diệp Lăng không hổ là người có tiềm năng kiếm tiên, xứng đáng là ánh sáng của Thanh Thành chúng ta. Nhưng lần này đến đây là để đưa Diệp Linh đến tông ta luyện kiếm phôi. Ngài có thể để mắt đến Diệp Linh là vinh hạnh của Diệp gia chúng tôi. Hôm nay Diệp gia ta song hỷ lâm môn. Mau mau thiết yến, mau mời khách quý thượng giới vào chỗ. Tiềm năng tiên kiếm, gây chấn động thế gian, có thể nhận được sự yêu ái của Tinh Kiếm Tông, là sự hưng thịnh lớn của Diệp gia ta. Diệp Lăng nên làm thế tử. Tổ tiên ở trên, Diệp Huyền vô tài vô đức, khó lòng gánh vác trọng trách. Kể từ giờ phút này phế bỏ Diệp Huyền, chức vị thế tử sẽ do Diệp Lăng đảm nhiệm. Xin mời chư vị cùng chứng giám. Diệp Linh, em gái Diệp Huyền, ta không đồng ý. Tại sao phải phế bỏ chức vị thế tử của ca ca ta?
Ca ca ta vì gia tộc mà cống hiến, trải qua vô số trận chiến, hiện tại bạt vô âm tín. Bây giờ phế bỏ chức vị thế tử của huynh ấy, thiên lý ở đâu? Cháu ta Diệp Lang, kiếm chủng thức tỉnh, có tiềm năng kiếm tiên, sắp sửa trở thành đệ tử thân truyền của lão tổ tinh kiếm tông. Diệp Huyền ngay cả sách giày cho nó cũng không xứng. Diệp Lang siêu quần tuyệt luân, đứng đầu bảng yêu nghiệt giới Thương Lan, được thượng giới yêu ái, chức vị thế tử đương nhiên là xứng đáng. Nói rất hay, hàng càng so càng thấy lạnh, người càng so càng thấy khổ. Diệp Lang thức tỉnh kiếm chủng, có tiềm năng kiếm tiên. Diệp gia từ nay về sau sẽ là gia tộc đứng đầu Thanh Thành, thậm chí là Khương quốc. Ca ca ngươi chỉ biết liều mạng gây thù chuốc oán. Vinh dự như thế này, nó đã từng giành được bao giờ chưa? Nếu không phải Diệp Huyền, Diệp gia sớm đã bị chia cắt và thôn tính. Làm sao có được sự ngông cuồng như ngày hôm nay? Diệp gia thật sự là một đám vong ân bội nghĩa. Vậy cũng nên đợi tộc trưởng xuất quan và ca ca ta trở về mới phải. Im miệng, đại sự của Diệp gia không đến lượt ngươi làm càn. Hóa ra cô ta chính là Diệp Linh, dáng vẻ liễu yếu đào tơ thế này, mỹ nhân đang độ xuân sắc, trực tiếp dùng làm kiếm phôi, thật sự có chút đáng tiếc. Cô ta đáng lẽ phải hầu hạ ta trước mới phải. Tiện nhân nhà ngươi lại tự mình đến rồi, còn không mau ra mắt. Thiếu chủ Tinh Kiếm Tông, lễ nghi phiền phức thì không cần nữa. Bản thiếu không quản đường xa vạn dặm đến hạ giới, gặp được Linh Nhi, mọi mệt mỏi trên người đều tan biến hết. Rất vui vẻ, rất vui sướng. Nếu đã như vậy, Diệp Linh, sao ngươi còn chưa mau đưa Thương Long thiếu chủ đến phòng phụ nghỉ ngơi đi? Ta chỉ muốn biết tung tích của ca ca ta, nếu không ta sẽ không đi đâu cả. Ca ca ngươi đã mất mạng rồi. Cái gì? Ca ca ta sao có thể mất mạng được? Ta không tin. Diệp Huyền hắn ta dám mưu toan cướp đoạt Thiên Diễm Thần Thảo mà ta đã lấy được. Thiên Diễm Thần Thảo, Diệp Lang lại gặp được bảo vật như thế này sao? Lại không nói là sẽ tặng cho ta làm quà gặp mặt. Hắn ta dám lấy một đám huynh đệ chúng ta làm mồi nhử, để dụ yêu thú đi, hại chúng ta suýt chút nữa toàn quân bị diệt. Cuối cùng thì chính hắn lại bị yêu thú ăn thịt, e rằng ngay cả xương cốt cũng không còn. Xem ra cháu trai Diệp Lang của ta đã lật đổ Diệp Huyền một cách ngoạn mục rồi. Thiên Diễm Thần Thảo một khi được tìm thấy phải thuộc về gia tộc. Diệp Huyền dám mưu toan nuốt riêng, còn làm hại đồng tộc, thật là ngu xuẩn không thể tả. Không thể nào, ca ca ta không phải loại người mà ngươi nói. Huynh ấy sẽ không nuốt riêng Thiên Diễm Thần Thảo đâu. Huynh ấy đã nói sẽ tìm nó về để chữa bệnh cho ta mà. Sao huynh ấy có thể mất mạng được? Một kiếm phôi nhỏ bé, khóc đến lê hoa đới vũ. Càng nhìn càng thấy thú vị. Vì muốn chữa bệnh cho ngươi, ca ca ngươi đối với Thiên Diễm Thần Thảo đã chấp niệm đến mức hóa điên, dám vứt bỏ gia tộc ra sau đầu. Diệp Huyền đã mất mạng, vậy thì ngươi hãy thay ca ca ngươi chịu phạt chuộc tội đi. Ta tuyên bố sau buổi lễ mừng hôm nay, Diệp Linh sẽ giao cho Thương Long thiếu chủ làm nô tỳ. Thế tử Diệp Huyền sống hay mất còn chưa rõ, các ngươi không được phép động đến muội muội của huynh ấy. Hơn nữa, chẳng lẽ các ngươi muốn trơ mắt nhìn Diệp Lang cướp đoạt vị trí thế tử sao? Ngươi là cái thá gì? Một đệ tử ngoại môn, ở đây có phần cho ngươi nói sao? Ta là dựa vào thực lực, đường đường chính chính được mọi người ủng hộ trở thành thế tử Diệp gia. Diệp Huyền đã mất mạng, Diệp gia chỉ có một thế tử, đó chính là thế tử Diệp Lang ta. Ta muốn xem thử ai dám đứng ra bảo vệ cô ta. Ta sẽ đứng ra bảo vệ muội ấy. Diệp Huyền, ngươi còn sống sao? Ta còn chưa báo thù rửa hận. Làm sao có thể dễ dàng mất mạng như vậy được chứ? Huynh không mất mạng, huynh không sao chứ? Không sao. Ca ca, họ nói huynh nuốt riêng Thiên Diễm Thần Thảo, phản bội gia tộc, có phải là đang vu oan cho huynh không? Đại trưởng lão muốn đưa Diệp Linh gả cho thiếu chủ Tinh Kiếm Tông. Các ngươi dám cướp kiếm chủng của ta, hủy khí hải của ta, cướp Thiên Diễm Thần Thảo của ta, ta cũng đành chịu. Nhưng các ngươi lại dám ngay cả Linh Nhi cũng không tha, quả thực còn không bằng cầm thú.
Ngươi đang nói gì vậy? Ta hoàn toàn không hiểu. Rõ ràng là ngươi ghen tị vì kiếm chủng của ta đã thức tỉnh. Từ chất kiếm tiên, thiên diễm thần thảo cũng bị ngươi hủy hoại. Ngươi lại còn mặt mũi vu oan giá họa. Diệp Lăng ơi là Diệp Lăng, giờ đây ta đã đứng trước mặt ngươi rồi, ngươi lại còn dám mở mắt nói dối. Thật là vô liêm sỉ đến cùng cực. Khí hải của ngươi đã bị hủy, võ đạo phế bỏ hoàn toàn. Ngươi có tư cách gì mà chỉ trích ta? Còn mặt mũi nào để quay về Diệp gia nữa? Diệp Huyền, chính ngươi cũng thừa nhận khí hải ngươi đã bị phế, chứng tỏ lời Diệp Lăng nói không sai, là điều đương nhiên. Ngươi còn gì không phục nữa? Diệp Giáp, Diệp Ất, ngày ta bị Diệp Lăng đích thân lấy mạng, các ngươi đều tận mắt chứng kiến, chẳng lẽ lại đứng ở đây im lặng không nói sao? Rõ ràng là ngươi đã động thủ với thế tử Diệp Lăng, còn dám vu oan giá họa. Đúng vậy, nếu không phải thế tử Diệp Lăng xử lý thỏa đáng thì tất cả chúng ta đều bị cái tên ác độc nhà ngươi làm hại rồi. Diệp Giáp, nhớ năm xưa ta 7 lần vào 7 lần ra, liều mạng từ tay kẻ thù của Diệp gia cứu ngươi trở về, giờ đây ngươi lại dám bôi nhọ ta như vậy. Diệp Ất, năm đó ta cũng chỉ là kiêm tu cảnh cấp 1, một mình đánh 10 người, tiêu diệt kiêm tu cảnh cấp 2 của đối phương, còn liều mạng cướp được một tòa linh khoáng, nhường công đầu cho ngươi. Giờ đây ngươi đối xử với ta như thế này sao? Diệp Giáp, Diệp Ất đã vào sinh ra tử theo ngươi nhiều năm, nếu không phải vì hành vi cầm thú của ngươi còn lớn tiếng không biết xấu hổ ở đây bức hỏi, thì họ có công khai vạch trần ngươi không? Diệp Huyền, nói cho cùng, tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự chuốc lấy. Uổng công ta những năm qua không quản ngại khó khăn giúp hắn chữa bệnh cho Linh Nhi, không ngờ hắn lại hãm hại đệ tử cùng tộc, tự ý chiếm đoạt báu vật của gia tộc. Vừa rồi còn bất kính với vị khách quý nhất, quả thực là đại nghịch bất đạo. Diệp Huyền ta vì gia tộc mà xả thân, chính là mẹ con Diệp Tuyết Cầm và Diệp Lăng đã mưu hại ta. Hiện tại các ngươi nghe lời một phía, ta cũng đành chịu, nhưng các ngươi lại làm chuyện thất đức, đem muội muội Diệp Linh của ta dâng cho một người ngoài. Bất kỳ người hầu nào của Tinh Kiếm Tông ta cũng là sự tồn tại mà hạ giới các ngươi phải ngước nhìn. Muội muội ngươi có thể hầu hạ ta, đó là phúc phận mà Diệp gia các ngươi tu luyện được. Trong mắt ta, ngay cả khi toàn bộ Tinh Kiếm Tông của các ngươi cộng lại cũng không bằng một phần của muội muội ta, để kẻ này nói năng vô lễ như vậy. Đây là đạo đại khách của Diệp gia các ngươi sao? Sao không mau trừng phạt hắn? Có phải muốn đợi bổn thiếu tự mình ra tay không? To gan, câm miệng. Diệp Huyền, người tham lam hãm hại huynh đệ trước, sao lại vô cớ xông vào lễ mừng gia tộc? Ngay cả khi tộc trưởng có mặt ở đây, ngươi cũng tội không thể tha. Ngươi không ngừng bịa đặt vu khống thế tử Diệp Lăng, làm gia tộc mất mặt trước mặt mọi người. Hôm nay nhất định phải khiến ngươi vạn tội quy phục. Diệp Huyền, ngươi thấy chưa, ta mới là người được mọi người mong đợi. Ngươi phản bội gia tộc, gây ra sự phẫn nộ của mọi người, định sẵn sẽ đi vào ngõ cụt. Người đâu? Diệp Huyền tội ác tày trời, phải bị gia quy nghiêm trị. Được, xem ra chân lý chỉ tồn tại trên mũi kiếm mà thôi. Nếu tất cả người của Diệp gia đều vô tình vô nghĩa như vậy, vậy hôm nay Diệp Huyền ta sẽ không còn bận tâm đến tình xưa nghĩa cũ nữa. Ta lấy kiếm luận đạo, kẻ nào dùng bỏ ta và người nhà ta, ta sẽ dùng mạng để chống lại. Sát vô xá. Không ngờ đan điền bị phế mà vẫn còn khí biến cảnh cấp 3. Đáng tiếc thay, ngươi phải dừng lại ở đây rồi. Hôm nay ta đến đây chính là để nói cho ngươi biết, những thứ ta đã mất nhất định sẽ tự tay đoạt lại. Ca ca, đừng mà, huynh không phải là đối thủ của Diệp Lăng đâu. Linh Nhi đừng sợ, ca ca luôn là một dũng sĩ, sẽ không sợ những kẻ tà môn ngoại đạo này. Ca ca, muội biết tính cách của huynh, nhưng bọn họ đông người thế mạnh. Diệp Lăng bây giờ đã là ngự khí cảnh cấp 4, có thể ngự kiếm phi hành. Đan điền của huynh bị tổn thương, không phải là đối thủ của hắn. Linh Nhi, ta nguyện ý chịu phạt thay cho ca ca ta, làm nô tỳ cho thiếu chủ Thương Long. Xin các vị trưởng lão hãy nương tay cho ca ca của ta. Linh Nhi, muội đang làm gì vậy? Mau đứng dậy nào. Linh Nhi, sao muội lại ngốc như vậy? Lần này ca ca trở về
chính là để tính sổ với bọn họ. Sao muội có thể quỳ gối trước mặt bọn họ chứ? Thật là không biết trời cao đất dày. Linh Nhi, Diệp Linh là món quà mà huynh đệ Diệp Lang tặng cho ta. Ngươi là cái thá gì mà dám chỉ tay 5 ngón với ta? Ngươi muốn làm gì? Buông Linh Nhi ra. Ngươi dám ra tay với thiếu chủ Thương Long? Hãy bước qua xác ta trước đã. Ngươi chỉ là một kẻ bị Diệp gia ruồng bỏ. Việc có thể để muội muội ngươi hầu hạ ta đã là ân huệ rồi. Ngươi dám chống đối ta, muốn mất mạng sao? Đúng vậy, muội muội ngươi được thiếu chủ Thương Long để mắt tới, đó là phúc trời ban. Thiếu chủ Thương Long, nếu ngài không ngại, hãy sủng ái ngay tại chỗ người phụ nữ này đi. Người phụ nữ này quả thực rất thơm. Lý Thương Long, có một loại hương vị kiêu ngạo như mai lạnh trong gió sương. Nhưng thật đáng tiếc, phải mang đi tế lò luyện kiếm, dâng lên cho lão tổ. Đáng tiếc thay. Ngươi nói gì cơ? Tế lò luyện kiếm, ngươi vẫn chưa biết sao? Ta đã đồng ý với thiếu chủ Thương Long dùng Diệp Linh làm phôi kiếm. Diệp Linh mang trong mình hàn độc sâu nặng, sống cũng chỉ là không ngừng chịu đựng nỗi đau thấu xương. Đưa nó cho thiếu chủ Thương Long, làm thanh kiếm đeo bên mình, như vậy nó sẽ không cần phải chịu đựng sự dày vò của bệnh tật nữa. Chúng ta đây là đang làm việc thiện đấy. Đám người xấu xa các ngươi, hôm nay ta nhất định phải lấy mạng các ngươi. Ngươi chẳng qua chỉ là một phế nhân đan điền vỡ nát, không có kiếm chủng mà thôi. Còn ta là kiếm tiên tương lai, chỉ trong một ngày đã có thể đạt tới ngự khí cảnh cấp 4. Muốn lấy mạng ta sao? Thật nực cười. Kẻ mạnh luôn dẫm lên xương cốt của kẻ yếu mà thành công. Lang Nhi, chi bằng hôm nay con hãy cùng hắn ký sinh tử trạng, quyết chiến một trận đi, xem là hắn lấy mạng con hay là con lấy mạng hắn. Được, đúng ý ta. Đây là sinh tử trạng. Diệp Huyền, ngươi có dám ký với ta sinh tử trạng này, cùng ta quyết đấu sinh tử không? Được, ta ký với ngươi. Ca không được ký. Bọn họ muốn nhân cơ hội này trừ khử huynh. Linh Nhi, yên tâm đi, ta sẽ không sao đâu. Chẳng phải chỉ là sinh tử trạng thôi sao? Ta đã ký rồi. Ta đã nói rồi, những thứ đã mất, ta nhất định sẽ tự tay đoạt lại. Diệp Huyền, vốn dĩ tội không thể tha thứ. Nếu đã ký sinh tử trạng, vậy con hãy lấy thân phận thế tử Diệp ra, tiêu diệt kẻ bại hoại gia tộc này, thanh lý môn hộ đi. Thực lực của Diệp Huyền và Diệp Lăng vốn dĩ đã cách biệt một trời một vực. Bây giờ Diệp Lăng lại có Du Long kiếm trong tay, Diệp Huyền mất mạng chắc rồi. Hàng càng so càng thấy lệch, người càng so càng thấy khổ. Diệp Huyền ngay cả điều này cũng không hiểu. Đáng đời, bị đại trưởng lão Diệp Thương tính kế. Linh Nhi, cho ca mượn cây châm cài tóc một chút. Ca, tu vi của Diệp Lăng cao hơn huynh rất nhiều, lại còn có Du Long kiếm của đại trưởng lão nữa. Huynh không phải là đối thủ của hắn đâu. Ta nguyện ý làm kiếm phôi. Huynh dừng quyết đấu lại được không? Im miệng, tiện nhân, còn dám cản trở sao? Diệp Huyền, ngươi không phải một lòng muốn bảo vệ muội muội của ngươi sao? Ta vừa đánh cô ta đấy. Ngươi mau quyết đấu với ta đi. Mắt đền mắt, răng đền răng. Ngươi tưởng ta sợ ngươi sao? Diệp Huyền, cái đồ phế vật nhà ngươi, ngươi dám đánh ta sao? Lang Nhi, hôm nay con nhất định phải lấy mạng hắn. Diệp Huyền, chịu mất mạng đi. Cửu Long hư ảnh. Là Cửu Long hư ảnh. Tư chất kiếm tiên quả nhiên không tồi. Lão phù là thần hợp cảnh cấp 7, cho dù dốc hết sức chiến đấu cũng chỉ có thể thúc đẩy cảnh tượng Ngũ Long đồng chiêu.
Không ngờ Diệp Lang lại có thể thúc đẩy Cửu Long hư ảnh. Chẳng lẽ đây là kiếm ý thông suốt? Kinh khủng đến như vậy. Quả không hổ danh là tư chất kiếm tiên, lại có thể trực tiếp ngự kiếm, phát huy tiềm năng lớn nhất. Diệp Huyền không mất mạng cũng phải tàn phế. Ca ca cẩn thận, quét sạch bất công. The film was translated Ta chỉ có một kiếm. and narrated by Diệp Huyền chịu mất mạng đi. Lang Nhi, điều này làm sao có thể? Ta đã nói rồi, quét sạch bất công. Ta chỉ có một kiếm. Diệp Huyền đã bị lấy mất kiếm chủng, tận mắt thấy đan điền của hắn bị con ta một kiếm đánh nát. Làm sao có thể có được chiến lực như thế này chứ? Lang Nhi, quá nóng vội rồi. Thêm vào đó là không quen thuộc với Du Long kiếm. Đối phó với một Diệp Huyền còn con, cần gì phải dùng đến Cửu Long hư ảnh, mới dẫn đến nguyên khí bị tổn thương nặng, ngược lại còn không thể phát huy thực lực vốn có của kiếm tiên, mới bị Diệp Huyền thừa cơ xâm nhập. Kiếm tiên, kiếm tiên dù lợi hại đến đâu cũng phải trải qua rèn luyện sinh tử. Diệp Huyền này không tồi, lại có thể có cảnh giới ẩn giấu là kim thân cảnh. Diệp Lang, người đã thua rồi. Ca ca, huynh thắng rồi. Ngươi và mẹ ngươi đã mất hết lương tri, không màng ân nghĩa, dồn ta vào chỗ mất mạng, thậm chí còn dám động đến muội muội của ta. Ác giả ác báo. Diệp Lang, bây giờ báo ứng của ngươi đã đến rồi. Đã đến lúc phải trả lại tiên thiên kiếm chủng của ta rồi. Tiên thiên kiếm chủng đều là hòa hợp làm một với bản thân, làm gì có chuyện lấy ra được chứ? Thật vô tri. Ngươi muốn cản ta sao? Đúng vậy, trước mắt bao người, thiếu chủ Diệp gia há có thể để ngươi tàn hại. Khế ước sinh tử đã ký rồi. Diệp Lang nên để ta xử lý. Diệp Huyền, bấy nhiêu năm qua, ngươi làm cô này vì để chữa bệnh cho Diệp Linh, ta đã hao tổn tâm cơ. Mọi người đều biết rõ, bấy nhiêu năm qua ta cũng xem ngươi như con ruột. Mọi người đều thấy rõ, ngươi lấy ơn báo oán như thế này, nói đến cùng ngươi chính là muốn chiếm đoạt kiếm chủng của Diệp Lang. Ta đã hiểu ra rồi. Trận chiến sinh tử ngày hôm nay, nếu như ta mất mạng, các ngươi đều sẽ vui mừng khôn xiết. Nhưng nếu hắn thua, thì tất cả đều không tính, đúng không? Diệp Huyền, đan điền của ngươi đã vỡ nát, chẳng bao lâu nữa ngươi sẽ mất hết võ công. Còn Diệp Lang, nó là thiên tuyển có 102, chẳng bao lâu nữa sẽ vì Diệp gia chúng ta giành được vinh quang vô thượng. Ngươi cũng xứng so sánh với nó sao? Hôm nay kẻ nào dám dùng sức mạnh áp chế ta, ta nhất định sẽ tiếp chiêu từng người một. Nam tử hán đại trượng phu, đứng giữa trời đất, há sợ cương quyền. Chịu mất mạng đi. Sát, ngươi cũng dám đấu với ta sao? Đúng là chán sống rồi. Hôm nay ta sẽ dùng kiếm còn trong vỏ phế bỏ ngươi. Kiếm khí Cổn Long Bích. Chiêu kiếm này công thủ hợp nhất, kiếm khí bá liệt, tầng tầng lớp lớp không ngừng. Diệp Thương quả nhiên là đại trưởng lão của Diệp gia. Nếu không phải thu kiếm vào vỏ, Diệp Huyền này ngay cả 3 hơi thở cũng không chống đỡ nổi. Ông nội của Diệp Huyền dù sao cũng là tộc trưởng Diệp gia, Diệp Thương không tiện dồn hắn đến đường cùng. Nhưng chiêu này dùng kiếm khí khuấy vỡ toàn bộ kinh mạch của Diệp Huyền, phế bỏ hắn, vẫn là chuyện dễ như trở bàn tay. Diệp Huyền lại có thể ngang tài ngang sức với đại trưởng lão. Đại trưởng lão chính là thần hợp cảnh cấp 7 nhất trọng thiên. Diệp Huyền đối chọi với ông ấy lại hoàn toàn không hề hấn gì. Chẳng phải Diệp Huyền đã mất kiếm chủng rồi sao? Sao vẫn còn lợi hại như vậy? Hèn chi, ngươi dám rút kiếm đối với lão phu, hóa ra lại có thực lực như thế. Kiếm ý thông suốt không nói, còn dám tích lũy kiếm thế,
Chả trách Lang Nhi lại bại dưới tay ngươi. Ta dùng châm cài tóc cũng có chiêu dự phòng. Diệp Thương, hôm nay ngươi không giữ được Diệp Lang đâu. Ta muốn lấy kiếm chủng của hắn, cho dù là Thiên Vương lão tử có đến cũng không cản được ta. Diệp Lang là dòng dõi trực hệ của Diệp gia. Tên của nó đã sớm được khắc trên cột ngọc trắng ở quảng trường Diệp gia rồi, sẽ được lưu truyền đời đời. Ngươi không có tư cách tự tiện lấy kiếm chủng của nó. Sinh tử của Diệp Lang liên quan đến toàn bộ gia tộc chúng ta, nếu muốn lấy thì cũng phải do tộc trưởng lấy. Đúng vậy, trước khi tộc trưởng bế quan, đặc biệt dặn dò không cho phép tam đấu. Khế ước sinh tử mà các ngươi đã ký không có hiệu lực. Tộc trưởng một lòng vì sự hưng thịnh của Diệp gia, luôn luôn trừng phạt cái ác, đề cao cái thiện, tuyệt đối sẽ không cho phép các ngươi làm càn. Ông nội từng gian dạy ta, người tu hành phải mang trong mình tấm lòng vì thiên hạ, giải quyết những chuyện bất bình trong thiên hạ, không hổ thẹn với thế gian, không hổ thẹn với thế nhân. Nếu ông nội xuất quan, người nhất định sẽ đòi lại công bằng cho ta. Công bằng sao? Cả tộc chúng ta tấn công ngươi chính là công bằng. Lấy mạng Diệp Huyền. Kẻ nào dám làm càn? Diệp Bạch Mi, tộc trưởng Diệp gia. Chúc mừng tộc trưởng xuất quan, bước vào mạnh cảnh cấp 9. Mọi người đứng dậy đi. Ta thấy Tiểu Hữu đây, mang theo ánh sao lấp lánh, chẳng lẽ đến từ Tinh Kiếm Tông của thượng giới? Ta là thiếu chủ Tinh Kiếm Tông, Lý Thương Long, tham kiến tộc trưởng Bạch Mi. Vật phẩm mà ngài tiến cống năm xưa, thiên ngoại tinh vẫn, gia tổ ta rất thích. Tuy nhiên, ngài hãy xử lý tốt chuyện gia tộc của mình trước đã. Mục đích ta đến đây sẽ nói sau. Được. Ngươi ở phủ chính Diệp gia ta, tại sao lại bị thương chứ? Tộc trưởng là ông nội ruột của Diệp Huyền, không khéo là lật thuyền. May mà ta đã chuẩn bị từ trước. Tộc trưởng, Diệp Huyền muốn tàn hại đồng tộc, muốn đoạt lấy kiếm chủng của Diệp Lang, nhìn là biết ngay. Rõ ràng là ngươi ghen tị với kiếm chủng của ta, đã thức tỉnh tư chất kiếm tiên. Thiên Diễm Thần Thảo cũng bị ngươi hủy hoại, ngươi lại còn mặt mũi vu khống ngược lại. Hôm nay ta đến đây là để nói cho ngươi biết, những thứ ta đã mất nhất định sẽ tự tay đoạt lại. Ra ra, sự việc không phải như vậy đâu. Bọn họ đang cắt xén lời nói, đảo lộn trắng đen. Đúng vậy ra ra, bọn họ thậm chí còn muốn đưa con đến Tinh Kiếm Tông làm kiếm phôi. Con nói tiếp đi. Diệp Lang còn ép ca ca ký khế ước sinh tử. May mà ca ca đã thắng. Có chuyện này sao? Tộc trưởng, khế ước sinh tử, đúng là có chuyện đó. Tuy nhiên, tất cả là vì Diệp Huyền hắn vu oan cho con. Hơn nữa, con vừa mới lên làm thế tử mới, đương nhiên phải lập uy. Con làm như vậy đều là để bảo toàn đại cục. Ta và các trưởng lão tiến cử Diệp Lang trở thành thế tử. Thử Ảnh Thạch đã giải thích mọi thứ cho ngài rồi. Thanh Thành cùng chúc mừng Tinh Kiếm Tông quang lâm. Điều này đủ để chứng minh tiềm năng của Diệp Lang. Ngoại trừ hai chuyện trên, những chuyện còn lại đều là do huynh muội Diệp Huyền bịa đặt. Không có. Tộc trưởng, chuyện con thức tỉnh kiếm chủng, mọi người đều biết. Diệp Huyền hắn ỷ vào việc là cháu nội của ngài, làm càn vô lối. Hắn muốn lấy đi kiếm chủng của con. Xin tộc trưởng hãy làm chủ cho con. Các ngươi nói bậy. Các ngươi đều đang nói dối. Kiếm chủng trong cơ thể ta có thể cảm nhận được, đó chính là của ta. Hồ đồ, kiếm chủng trong cơ thể nó sao có thể là của con chứ? Đó là bởi vì hắn đã liên thủ với Diệp Tuyết Cầm, hãm hại con và cướp đi. Vu khống, toàn bộ là vu khống. Không chỉ vậy, dị tượng trời giáng trước đó cũng là do con mà ra. Nực cười, ngươi là kẻ đan điền vỡ nát, làm sao có thể gây ra thiên địa dị tượng? Đúng là cố tình gây rối. Ngươi quả thực coi bọn ta là những kẻ mù mắt sao? Bọn ta tận mắt nhìn thấy là thế tử Diệp Lang đã gây ra thiên địa dị tượng. Bây giờ con còn gì để nói nữa không? Chuyện kiếm chủng không được nhắc lại nữa. Đây là thánh dược chữa thương của gia tộc, có thể chữa khỏi vết thương của con. Ông nội,
Đa tạ tộc trưởng. Tộc trưởng, có ngài ở đây, Diệp gia chúng ta nhất định sẽ phát triển rực rỡ. Diệp Huyền, chuyện ngươi làm ta bị thương, ta tạm thời không chấp nhặt với ngươi. Giữa ngươi và ta hóa giải hiểm khích có được không? Tuyệt đối không thể nào. Nếu không đoạt lại Thiên Diễm Thần Thảo, không khiến những kẻ ức hiếp muội muội ta phải trả giá. Diệp Huyền ta hôm nay thể không bỏ qua. Diệp Huyền, con tuy là cháu nội của ta, nhưng cũng phải nghĩ cho gia tộc. Sao con có thể coi Diệp Lang là kẻ thù mà hung hăng bức người như vậy? Sau này nếu con ngồi lên vị trí tộc trưởng, chẳng phải sẽ vô pháp vô thiên lạm sát huynh phụ sao? Đúng vậy, tộc trưởng. Diệp Huyền ngoan cố không chịu sửa đổi, nên bị trừng phạt nghiêm khắc. Để làm gương cho kẻ khác, Diệp Huyền đáng bị trừng phạt. Ta tuyệt đối sẽ không thiên vị. Ta có tội gì? Sinh tử khế ước, ta thắng một cách quang minh chính đại. Rõ ràng là những người này đang lật lọng trắng đen. Ông nội, ông vẫn chưa nhìn ra sao? Con còn dám cãi lại? Phạt con vào hắc lao tự kiểm điểm, 10 năm không được ra ngoài. Ông nội, ông đã oan uổng cho ca ca rồi. Không ngờ rằng ông nội ruột của tôi lại tùy tiện phán xét, nghe lời phiến diện. Nếu đã như vậy, Diệp Huyền ta không phục. Trước hết, ta là tộc trưởng của Diệp gia, sau đó mới là ông nội của con. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi lấy gia pháp. Tộc trưởng có lệnh. Diệp Huyền, ngươi còn không quỳ xuống chịu phạt, điều này không công bằng. Ta sẽ không quỳ. Ngông cuồng. Diệp Huyền, ngươi thậm chí còn vi phạm lệnh của tộc trưởng. Ngươi đây là coi thường tộc quy, tội càng thêm nặng. Ta coi thường tộc quy. Khi tộc trưởng bế quan, một mình Diệp Huyền ta đã dẫn dắt các bộ chúng Diệp gia chiến đấu đẫm máu gần 100 lần, mới có được Thanh Thành ngày hôm nay. Cùng với Tào gia và Vương gia đứng vững như thế chân vạc, tạo nên cục diện đối đầu ngang hàng. Hơn nữa, Diệp gia ta vốn dĩ có nhiều người cô quả, tàn tật và yếu đuối, cũng là ta đã tán ra bại sản, xây dựng thêm sân viện, mới khiến cho những người này có nơi nương tựa khi về già, an hưởng tuổi xế chiều. Linh Nhi mắc bệnh nặng, bệnh lâu ngày không chữa, nhưng dược liệu của Diệp gia lại vô cùng khan hiếm. Vẫn là ta đã đi khắp núi sông thiên hạ, thu thập các loại dược liệu quý hiếm, mới khiến cho dược khố của Diệp gia được sung túc. Còn ngươi có tư cách gì mà chỉ trích ta? Những người có mặt ở đây, có người nào mà chưa từng cống hiến sức lực cho Diệp gia? Có người nào chưa từng đổ máu vì Diệp gia? Ngươi đã gây ra lỗi lầm lớn, tại sao còn phải cố chấp lý lẽ? Bản tính khó rời. Tộc trưởng, cuối cùng ngài cũng xuất hiện rồi. Nhất định phải giúp đỡ huynh muội Diệp Huyền. Diệp Thành, người trong tộc Diệp gia, chủ trì công đạo. Tộc trưởng chính Diệp Lang đã hãm hại Diệp Huyền, hắn còn muốn đưa Diệp Linh cho thiếu chủ Tinh Kiếm Tông. Nói rất đúng, Diệp Linh có tư cách làm thị nữ của ta. Huynh đệ Diệp Lang ta có tư chất kiếm tiên, có thể đến Tinh Kiếm Tông ta làm cung phụng. Lễ nghĩa qua lại, có gì là không được chứ? Diệp Linh có thể đi theo Lý Thương Long, cũng là chuyện tốt. Bệnh của nó có lẽ ở thượng giới có thể chữa được. Ta thấy con là không muốn rời xa Diệp Huyền, hồ theo nó, nói năng bừa bãi, quả thực là bị nó hoàn toàn dạy hư rồi. Ông nội ông thật là hồ đồ. Sao ngay cả ông bây giờ cũng biết nịnh bợ Tinh Kiếm Tông đó chứ? Tên nghịch tử to gan, còn dám nói năng lung tung ở đó. Vậy hôm nay ta sẽ thi hành gia pháp với ngươi. Diệp Huyền cực kỳ hung ác, hãm hại nông tộc, đây là tội thứ nhất. Xúc phạm khách quý, đảo ngược trắng đen, đây là tội thứ hai. Ngoan cố không hối cải, khinh thường đồng tộc, đây là tội thứ ba. Hôm nay ta sẽ đánh ngươi 108 roi. Tộc trưởng, Diệp Huyền bị oan. Im miệng. Nếu ngươi còn nói thêm một câu, ta sẽ đánh cả ngươi. Ông ơi, roi truy hồn có thể truy hồn đoạt phách, đánh tới 108 roi, ca ca sẽ bị đánh mất mạng đấy. Vậy thì cũng là do nó đáng đời. Tên nhóc thối, thả mất mạng chứ không chịu khuất phục, quả là cứng cỏi.
Ta bế quan, tuy cảnh giới có chút tiến triển, nhưng vẫn chưa thực sự vượt qua mạnh kiếp. Tên nhóc này lại khiến ta khí hải bất an. Linh Nhi, đây chính là đại năng mạnh cảnh, tự tay tra khảo. Diệp Huyền lại có thể thoát ra được. Người tin không? Dù sao cũng là ông nội ruột của Diệp Huyền, thân là tộc trưởng, ông ấy cũng khó xử lắm. Nhưng mà tên nhóc Diệp Huyền này thật sự có chút kỳ lạ. Xem ra đứa trẻ này đã thành tài rồi. Diệp Huyền, Diệp Lang, không ngờ Diệp gia của ta lại có 2 thiên kiêu. Nó có thiên tư xuất chúng thì sao chứ? Thiên tư của nó đã cao như vậy rồi, còn tham lam kiếm chủng của Diệp Lang, quả thực hết thuốc chữa. Diệp Lang, kiếm chủng ta không cần nữa, nhưng thiên diễm thần thảo dùng để chữa bệnh cho muội muội ta. Ngươi mau trả lại cho ta. Diệp Lang ta có tư chất kiếm tiên, mọi người đều biết. Vì cái gọi là kiếm chủng, tranh đấu không ngừng, nếu chuyển ra ngoài chỉ khiến gia tộc phải chịu nhục. Thôi đi, Diệp Huyền, vậy ta sẽ đưa kiếm chủng cho ngươi. Nhưng thiên diễm thần thảo, ngươi đừng hòng mơ tưởng. Tộc trưởng, xin ngài tự tay lấy kiếm chủng ra khỏi người con. Đây là thứ con đã thua Diệp Huyền. Diệp Lang, đến lúc này ngươi lại gây chuyện gì nữa? Lấy kiếm chủng ra, cần gì phải làm phiền tộc trưởng? Ta tự mình lấy. Diệp Huyền, ngươi muốn làm gì? Ta đã định đưa kiếm chủng cho ngươi rồi, ngươi còn muốn gì nữa? Tộc trưởng, con đã đồng ý đưa kiếm chủng cho Diệp Huyền rồi. Hắn còn muốn lấy mạng con thật sự không biết bản thân đã đắc tội gì với hắn mà hắn lại hận con đến thế. Tộc trưởng, xin ngài hãy đòi lại công bằng cho con. Cái tên tử tôn Diệp Huyền bất hiếu này suýt chút nữa đã khiến ta tái mắc mạnh kiếp. Diệp gia chúng ta có thể không có kiếm tiên, nhưng không thể không có công bằng. Nếu còn để Diệp Huyền tiếp tục phô trương thanh thế như vậy, e rằng sẽ làm nguội lạnh trái tim của tất cả đệ tử Diệp gia mất thôi. Diệp Lang, ngươi đừng có ở đây giả vờ giả vịt nữa. Thương thế của Linh Nhi nặng như vậy hoàn toàn là do ngươi ban tặng, mà ngươi trong thời gian ngắn lại có thể đột phá lớn như vậy. Ta nghĩ chắc chắn là ngươi đã nuốt trọn thiên diễm thần thảo. Diệp Huyền, ngươi huynh đệ tương tàn, lòng riêng quá nặng. Nếu hôm nay ta để ngươi lấy mạng Diệp Lang thì ta còn mặt mũi nào làm tộc trưởng Diệp gia này nữa? Ngươi còn không mau quỳ xuống nhận tội. Ông thân là tộc trưởng, thấy cái nhỏ mà quên cái lớn, ân oán không rõ ràng. Thương thế của Linh Nhi nặng như vậy mà ông lại còn ở đây nhấn mạnh uy nghiêm của tộc trưởng. Ông lấy tư cách gì để hỏi tội ta? Tên nghịch tử to gan, ngươi còn dám ở đây nói năng bậy bạ. Nếu Diệp gia đã vô tình vô nghĩa đến mức này, hôm nay ta sẽ dẫn Linh Nhi rời khỏi gia tộc. Các ngươi không chữa trị, ngươi làm ca ca ta đây sẽ tự mình tìm cách chữa trị cho muội ấy. Nhưng kể từ nay về sau, ta và Diệp gia cắt đứt mọi quan hệ, không còn dính líu gì nữa. Trò vặt vãnh mà cũng dám múa rìu qua mắt thợ. Chỉ cần kiếm đạo tinh hà của ta còn tồn tại, ngươi đừng hòng làm bị thương một sợi lông tơ của ta. Ngươi chỉ có thể đứng nhìn muội muội thân yêu của ngươi bị ta giày vò đến mất mạng. Kiếm đạo tinh hà ở đâu? Ngươi hãy chỉ ra một vị trí, hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy Diệp Huyền ta sẽ dùng một kiếm phá tinh hà như thế nào. Đây là phản kích của ngươi khi cận kề sự mất mạng sao? Đúng là ngu ngốc hết sức. Ngươi muốn chọc ta cười mất mạng sao? Kiếm đạo tinh hà, ngay cả tu sĩ thượng giới cũng là sự tồn tại chỉ có thể nhìn mà không thể chạm tới. Ta nói cho ngươi biết thì ngươi làm gì được hả? Hoàng đình kiếm khí. Một luồng kiếm khí hư vô mờ mịt sẽ lập tức tiêu tan ngay thôi. Diệp Huyền, ngươi ngay cả thiếu chủ Thương Long cũng không thể làm tổn thương dù chỉ một chút, lại còn vọng tưởng lay chuyển kiếm đạo tinh hà. Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Linh Nhi, nào, đây, chuyện này là sao vậy? Chắc chắn là lão tổ nhà ta bế quan,
tiện thể ngưng luyện kiếm đạo tinh hà, ta mới không thể điều động tinh huy kiếm khí. Lý Thương Long, ngươi còn có chỗ dựa nào nữa? Diệp Huyền, ngươi đúng là may mắn. Ta vốn không muốn quấy rầy sự thanh tu của lão tổ ta, mời tinh huy pháp trận của ông ấy, nhưng ngươi lại khiến ta rất khó chịu. Có phúc được chứng kiến thủ đoạn che trời của ta, người mất mạng cũng đáng đời. Pháp thân lão tổ. Lão tổ Tinh Kiếm Tông, pháp thân tinh thần của Lý Tinh Chủ, uy hiếp tỏa ra khủng bố đến mức này, e rằng chỉ lát nữa thôi, ngươi và ta đều sẽ chảy máu thất khiếu mà mất mạng. Diệp Huyền, ngươi muốn cả Thanh Thành chôn cùng ngươi sao? Thiếu chủ Thương Long, chúng tôi đối với ngài là vô cùng tôn kính, cầu xin ngài giơ cao đánh khẽ. Ồn ào, chỉ là một lũ kiến hôi mà thôi. Chúng ta đều bị Diệp Huyền liên lụy. Lão phù dù có mất mạng cũng sẽ không tha cho hắn. Tiền đồ tươi sáng của ta đều bị Diệp Huyền hủy hoại rồi. Ta còn cần kiếm chủng thức tỉnh tư chất kiếm tiên này, có ích gì nữa? Diệp Huyền, ngươi hãy nhìn xem thế nào là khác biệt một trời một vực, thế nào là mạng như cỏ rác. Ta chính là đứng trên vạn vật chúng sinh này. Ta muốn ngay trước mặt ngươi dẫm mất mạng muội muội ngươi, hủy diệt cả Thanh Thành. Ngươi có thể làm gì ta? Lý Thương Long, dám làm tổn thương Linh Nhi, ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá gấp trăm lần. Vô tri, vẫn còn dám ăn nói ngông cuồng. Mặc dù muội muội ngươi mất mạng không ảnh hưởng đến việc làm kiếm phôi, nhưng rốt cuộc không còn là kiếm phôi tươi sống nữa. Linh Nhi, kiếm đạo tinh hà đứt gãy, tinh thần vỡ vụn, ta bế quan thất bại. Rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Tinh Kiếm Tông ta rốt cuộc đã trêu chọc phải thần thánh phương nào? Lại là do kiếm khí gây ra. Chẳng lẽ là tuyệt thế kiếm tiên? Lẽ nào hắn đã chú ý đến Tinh Kiếm Tông ta? Kiếm chém dụng nhật nguyệt tinh thần, ra tay kiểu này chỉ là hơi nhắc nhở mà thôi. Xem ra ta phải nhanh chóng khôi phục tinh hà. Nếu để tuyệt thế kiếm tông biết được tu vi của ta, vì chuyện này mà phế bỏ, vậy chẳng phải cho rằng ta quá phế sao? Đến cơ hội làm nô làm tỳ cũng không còn. Nói ra thì là do con cháu bất hiếu vào cái thời điểm mấu chốt này ngưng tụ pháp thân của ta trợ trận. Chuyện này ta tuyệt không tha thứ. Linh Nhi, đây, chuyện này sao có thể? Lý Thương Long, kiếm đạo tinh hà ta đã chém xuống rồi. Pháp thân của tiên tổ ngươi không còn tác dụng đâu. Lý Thương Long, còn chiêu trò gì nữa không? Cứ việc tung ra đi. Ta không thể mất mạng đâu. Nếu ta mất mạng, Tinh Kiếm Tông sẽ đến điều tra. Thanh Thành các ngươi đều phải chôn cùng ta. Diệp Huyền, ngươi không thể làm hại Thương Long thiếu chủ. Chúng ta vất vả lắm mới vượt qua được tai họa diệt đỉnh. Ngươi không thể vì tư thủ cá nhân mà hãm hại hàng triệu sinh linh Thanh Thành.
Ngươi có bản lĩnh thì đến diệt Tinh Kiếm Tông đi. Oan có đầu, nợ có chủ, ngươi đừng liên lụy đến bọn ta. Các ngươi, chỉ cần các ngươi cứu ta một mạng, chuyện trước kia sẽ bỏ qua hết. Ta sẽ tặng cho Thanh Thành các ngươi một cơ hội tạo hóa lớn. Diệp Huyền, tính mạng muội muội ngươi ta cũng không cần nữa. Diệp Huyền, ngươi và Diệp gia ta đứt gân nhưng vẫn còn nối xương. Ngươi không thể bất kính với Thương Long thiếu chủ, không thể vì muội muội ngươi mà hủy hoại cơ nghiệp Diệp gia ta ở Thanh Thành. Ông không màng đến tính mạng của cháu gái, bây giờ còn mặt mũi nào yêu cầu ta tha cho Lý Thương Long? Ngươi hiểu cái gì? Ta là vì sự hưng thịnh vĩnh viễn của Diệp gia. Thương Long thiếu chủ, Diệp gia hôm nay có nhiều mạo phạm, xin ngài lượng thứ. Hôm nay Diệp Huyền đã bị ta đuổi khỏi Diệp gia, tự sinh tự diệt. Diệp gia chúng ta trên dưới sẽ cung cung kính kính đưa ngài và Diệp Linh cùng nhau trở về thượng giới. Vẫn là Diệp tộc trưởng sáng suốt. Diệp tộc trưởng sáng suốt, thật là chuyện nực cười. Các ngươi cấu kết với nhau như vậy, đã từng hỏi qua thanh kiếm trong tay ta chưa? Chuyện này, Diệp Huyền, ngươi lại dám lấy mạng Thương Long thiếu chủ, ngươi gây ra đại họa rồi. Diệp Huyền, ngươi đúng là một kẻ xấu xa vô nhân tính. Có khi cả Thanh Thành bị tiêu diệt cũng không thể xoa dịu được cơn thịnh nộ của Tinh Kiếm Tông. Diệp Huyền, ngươi phải quỳ ở đây, chờ Tinh Kiếm Tông đến vấn tội. Lần này thì xong đời rồi. Cho dù Diệp Huyền không lấy mạng ta, Tinh Kiếm Tông thấy bức bái thiếp đó cũng sẽ đổ sự mất mạng của thiếu chủ Thương Long lên đầu ta. Đến lúc đó ta sẽ là người chịu trận đầu tiên. Rõ ràng là Lý Thương Long coi thường chúng sinh. Dưới sự biến thân tinh thần là ta đã cứu các ngươi ra, nhưng giờ đây các ngươi lại lấy oán báo ơn. Dưới con mắt của mọi người là ngươi đã mạo phạm thiếu chủ Thương Long. Ngươi còn dám chối cãi? Là Diệp Lăng đã bán đứng Linh Nhi mới khiến Lý Thương Long này nghe tin mà đến. Hắn mới là kẻ chủ mưu. Ca ca, Thanh Thành thật sự sẽ bị diệt vong sao? Linh Nhi yên tâm đi, kiếm đạo tinh hà đã bị ca ca tiêu diệt rồi. Bây giờ bọn họ đã bị cưa cột đầu gốc, căn bản không dám gây phiền phức cho Thanh Thành nữa. Diệp Lăng, ngươi nên trả giá rồi. Ta không thể mất mạng. Diệp Huyền, ngươi là thế tử. Diệp Lăng ta từ nay về sau sẽ tuyệt đối nghe theo lệnh ngươi, lấy ngươi làm chỗ dựa. Ngươi tuyệt đối đừng lấy mạng ta. Diệp Lăng của Diệp gia là kiếm tiên dáng thế, thần kiếm của Thương Mang Kiếm Tông ta cảm ứng mà xuất thế. Nguyện tặng thanh kiếm này, phong Diệp Lăng làm kiếm đạo thánh tử. Thương Mang Kiếm Tông, Diệp gia ta được cứu rồi. Diệp Huyền, ngươi không bái lại thần kiếm này là muốn mất đi sự che chở của Thương Mang Kiếm Tông sao? Ta lấy danh nghĩa tộc trưởng gia tộc xóa bỏ hết chuyện giữa ngươi và Diệp Lăng. Hai người các ngươi đều là thế tử. Ta không có hứng thú. Đây là kế hoãn binh của tộc trưởng. Nếu Diệp Huyền thật sự muốn lấy mạng người, nhất thời không ai có thể ngăn cản. Thế tử Diệp Huyền, cậu đừng nên xúc động. Diệp Huyền, ngươi đã kết thù với Tinh Kiếm Tông rồi, chẳng lẽ còn muốn đắc tội với cả Thương Mang Kiếm Tông nữa sao? Ta muốn lấy mạng người, trời đất cũng không thể ngăn cản. Diệp Huyền, có Thương Mang thần kiếm phù hộ ta, ngươi không lấy mạng được ta đâu. Ngự khí cảnh, lăng không cảnh, Diệp Lăng đúng là đã thức tỉnh tư chất tiên kiếm. Ánh kim quang của Thương Mang thần kiếm chính là bằng chứng tốt nhất. Diệp Huyền, ngươi căn bản không xứng đối đầu với nó. Ta đã cảm nhận được sức mạnh chưa từng có. Diệp Huyền, còn không mau quỳ xuống cầu xin ta tha mạng. Thánh tử Diệp Lăng có thể điều động Thương Mang thần kiếm, xem ra Diệp Huyền chỉ có thể nhận tội, chịu mất mạng thôi. Diệp Huyền làm nhiều điều ác,
May mắn thay thánh tử Diệp Lăng chính là người được thiên mệnh lựa chọn, đủ sức trừ họa cho Thanh Thành. Diệp Huyền, ngươi mấy lần ra tay với Diệp Lăng chính là phá hoại căn cơ của Diệp gia ta, còn cố chấp không tỉnh ngộ. Lần này không thể giữ ngươi lại được nữa. Lăng Nhi lấy kiếm, lấy mạng hắn đi. Diệp Huyền, chỉ vỏn vẹn một đạo thánh quang của Thương Mang Thần Kiếm đã có thể khiến cảnh giới của ta tăng vọt. Nếu dùng nó để lấy mạng ngươi, e rằng chỉ cần khẽ vung lên, ngươi sẽ biến thành tro bụi. Hôm nay, ngươi chắc chắn phải mất mạng. Sao lại thế này? Thần kiếm, sao lại rời bỏ ta mà đi? Thần kiếm nhận chủ, còn dám không phục? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Thần kiếm nhận chủ, sao có thể như vậy? Chẳng lẽ hắn mới là chủ nhân của thần kiếm? Diệp Lăng, thần kiếm đã nhận ta làm chủ, ngươi còn gì để nói nữa không? Diệp Huyền, bảo kiếm của thánh tử kiếm đạo, sao có thể để ngươi nhúng chàm? Đúng là chán sống mà. Diệp Lăng, ngươi làm trọng thương thiếu chủ Thương Long, ngươi đã gây ra họa lớn ngập trời. Giờ đây ngươi lại còn dám cướp đoạt thần kiếm. Nếu ngươi dám động vào một sợi lông tơ của Diệp Lăng, trên đời này sẽ không còn chỗ cho ngươi dung thân nữa đâu. Loại người như Diệp Lăng, kẻ lừa đời trộm danh, lại làm sao xứng đáng với 4 chữ thánh tử kiếm đạo. Hôm nay ta dùng thanh kiếm này để chém kẻ gian mới là trừng phạt cái ác, đề cao cái thiện chân chính. Không ai được phép cản ta. Diệp Huyền, ta là cô ruột của ngươi đấy. Nếu ngươi dám làm tổn thương Lang Nhi, có giỏi thì ngươi hãy lấy mạng ta trước đi. Các ngươi vì kiếm chủng không tiếc hãm hại ta. Kể từ khoảnh khắc ngươi hạ độc hãm hại ta, chúng ta đã không còn quan hệ thân thích nữa rồi. Giờ này còn muốn ở đây nói lời mê hoặc lòng người sao? Tránh ra. Ngươi, Diệp Lăng, hỗn xược, ngươi là ai? Dám cả gan mạo phạm thánh tử kiếm đạo của Thương Mang Kiếm Tông ta, mau dừng tay lại. Ngươi là ai? Vì sao Thương Mang Thần Kiếm lại ở trong tay ngươi? Diệp Huyền, cầm Thương Mang Thần Kiếm để báo thù rửa hận. Thật vô lý. Ta mang lễ vật đến đây chính là để nghênh đón thánh tử kiếm đạo của Thương Mang Kiếm Tông ta trở về. Ngươi không chỉ cướp kiếm, còn muốn lấy mạng người để hả giận. Đây là muốn đối địch với kiếm tông ta sao? Trưởng lão, cứu ta. Trưởng lão, ta là thánh tử kiếm đạo Diệp Lăng. Tên Diệp Huyền này, hắn điên rồi. Hắn không chỉ cướp đi Thương Mang Thần Kiếm của ta, còn muốn lấy mạng ta. Mẹ ta đã bị hắn hại mất mạng rồi. Diệp Huyền, Thương Mang Kiếm Tông ta không hề có ân oán gì với ngươi. Hãy trả lại thần kiếm và giải thích rõ ràng mọi chuyện. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Diệp Huyền, ta hành sự cả đời không cần phải giải thích với bất kỳ ai. Trả kiếm thì được, nhưng Diệp Lăng phải mất mạng. Hỗn xược, còn dám làm tổn thương thánh tử kiếm đạo của tông ta. Hôm nay ta không chỉ lấy lại thần kiếm, mà còn phải trấn áp ngươi triệt để. Thần kiếm về vỏ. Tên tiểu tử kia, ngươi đã làm gì với Thương Mang Thần Kiếm? Ta không làm gì nó cả. Thanh Thương Mang Thần Kiếm này là tự nguyện đi theo ta. Ăn nói hồ đồ. Thương Mang Thần Kiếm này đã hàng vạn năm chưa từng nhận chủ. Ngay cả kiếm tiên tuyệt thế cũng cần phải có cơ duyên nhất định mới có thể cảm ứng được với thần kiếm. Ngươi là cái thá gì? Trưởng lão, Thanh Thương Mang Thần Kiếm này vốn dĩ sinh ra đã có sự cảm ứng với ta, nhưng không hiểu vì sao, tại sao nó lại rơi vào tay tên Diệp Huyền này. Hắn ta nhất định đã sử dụng tà thuật gì đó. Đúng vậy, trưởng lão đại nhân. Diệp Huyền còn suýt lấy mạng thiếu chủ Thương Long.
Rõ ràng chính là có liên quan đến những kẻ tà đạo đó. Chuyện của Tinh Kiếm Tông hãy bàn sau. Bây giờ ta nhất định phải đoạt lại Thương Mang Thần Kiếm. Cái gọi là Thương Mang Thần Kiếm của Thương Mang Kiếm Tông các ngươi, ta căn bản không thèm. Nếu ngươi muốn, tự mình lấy đi là được. Ngươi chịu trả kiếm, điều đó chứng tỏ ngươi vẫn còn cứu được. Mau chóng rút lui, nếu còn dám làm tổn thương thánh tử kiếm đạo của chúng ta, đừng trách lão phu không khách khí. Tại sao Thương Mang Thần Kiếm lại bài xích ta đến mức này? Lão phu là thánh cảnh cấp 11, vậy mà lại không thể lay chuyển được nó. Đây là chuyện chưa từng xảy ra. Diệp Lang, đã đến lúc chúng ta tính sổ rồi. Ngươi dám làm tổn thương thánh tử kiếm đạo, chán sống. Thần kiếm nhận chủ mà ngươi nói, hóa ra là thật. Ta đã nói từ lâu rồi, dị tượng trời giáng là do ta mà ra. Còn kiếm chủng mang tư chất kiếm tiên đã thức tỉnh trong cơ thể Diệp Lang này cũng là của ta. Ngươi chẳng qua chỉ là cảnh giới ẩn giấu kim thân cảnh, vậy mà lại có thể đánh bại thánh tử kiếm đạo Diệp Lang của tông ta. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Trưởng lão, ngài đừng để hắn ta mê hoặc. Diệp Huyền, hắn ta học tà thuật, hắn ta căn bản không thể dùng lẽ thường để đối phó. Hắn ta vừa rồi còn làm bị thương ông ngoại của ta. Diệp Bạch Mi, gương giả mạnh cảnh cấp 9 mạnh nhất hạ giới, cũng bị hắn làm bị thương. Đúng vậy, chúng ta có thể làm chứng. Diệp Huyền quả thật đã làm bị thương tộc trưởng Bạch Mi. Chẳng lẽ là thiên ma ngoại vực lại một lần nữa gây họa cho nhân gian? Diệp Huyền là bị đoạt xá rồi sao? Diệp Huyền, chả trách ngươi không tiếc tay sát hại thiếu chủ Tinh Kiếm Tông. Xem ra ngươi đã sớm tẩu hỏa nhập ma, mất hết nhân tính rồi. Thiếu chủ Thương Long kia lòng lang dạ sói, giống hệt Diệp Lang. Ta làm như vậy cũng chỉ là trừ ác tận gốc mà thôi. Sao hả, trưởng lão Chiến Thiết? Chẳng lẽ ông muốn giúp kẻ ác làm điều sằng bậy sao? Hay lắm. Diệp Huyền, người dám lén lút thao túng thần kiếm để đánh lén thánh tử. Sự việc đã đến nước này, tuyệt đối không thể dung thứ cho ngươi. Đồ danh con, hãy xem nộ hải kiếm chiều của ta đây. Không ổn. Ca. Diệp Huyền, ngươi hoàn toàn mất hết nhân tính, ma khí tràn ngập. Tiểu kiếm tiên Diệp Lang là người thân của ngươi, ngươi lại ra tay tàn độc như vậy. Chả trách người thân xa lánh, mọi người phản bội. Ngươi âm hiểm xảo quyệt, tham lam vô độ, giả vờ trả kiếm, nhưng lại thừa lúc người khác không đề phòng mà đánh lén thánh tử, hòng cướp đoạt thần kiếm và kiếm chủng của cậu ấy. Ngươi tội ác tày trời, ta sẽ cho ngươi nếm thử mùi vị vạn kiếm xuyên thân. Ca. Diệp Huyền, cho dù có Thương Mang Thần Kiếm gia trì thì sao chứ? Trưởng lão Thương Mang Kiếm Tông đã ra tay rồi, ngươi chẳng phải vẫn như một kẻ vô dụng sao? Trưởng lão Chiến Thiết chính là thánh cảnh cấp 11 đấy. Chiêu kiếm có thể gọi là diệt thế. Đối phó với Diệp Huyền chẳng khác nào Thái Sơn đè trứng. Thiên lý rõ ràng, hắn hoàn toàn là tự chuốc lấy. Nộ hải kiếm chiều của ta quét sạch toàn thân ngươi, mà vẫn không thể biến ngươi thành tro tàn. Xem ra lại là Thương Mang Thần Kiếm đang giúp ngươi. Thương Mang Thần Kiếm chỉ có thể bảo vệ ngươi nhất thời thôi. Ngươi nên chịu tội mất mạng đi. Dừng tay, huynh ấy mới là thánh tử kiếm đạo chân chính.
Thánh nữ đại nhân, cô xuống hạ giới rèn luyện, lại đích thân đến đây sao? Diệp Huyền là tuyệt thế kiếm tiên. Chẳng lẽ ta thật sự đã hiểu lầm cháu trai của ta sao? Tham kiến thánh nữ. An Lan Tú, thánh nữ của Thương Mang Kiếm Tông, tương truyền. Cô ấy còn nhỏ tuổi đã lên thượng giới, không ngờ giờ lại là thánh nữ của Thương Mang Kiếm Tông, tông môn kiếm đạo đệ nhất thiên hạ. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên là đẹp như chim hồng kinh động, khí độ bất phàm. Thánh nữ, thánh tử của Thương Mang Kiếm Tông chúng ta, rõ ràng là Diệp Lăng mà. Tông chủ Tiêu Giao Tử còn đặc biệt dặn dò ta phải kính trọng 3 phần, e rằng chuyện này có hiểu lầm. Người gây ra thiên địa dị tượng chính là vị này bên cạnh ta. Huynh ấy là kiếm tiên kinh thế trong tương lai, chính ta đã tận mắt chứng kiến. Trước khi ta đến, tông chủ Tiêu Giao Tử từng nói với ta, ông ấy đã dùng hư không kính để chứng kiến tất cả những gì đã xảy ra lúc đó. Thánh nữ, cô nói đùa rồi. Người gây ra thiên địa dị tượng chẳng phải là ta sao? Đúng vậy thánh nữ. Diệp Huyền vọng tưởng sát hại thánh tử Diệp Lăng, muốn cướp đoạt Thương Mang Thần Kiếm, nên ta mới ra tay trấn áp hắn. Trưởng lão chiến thiết, Thương Mang Thần Kiếm là thánh vật của tông phái chúng ta, cực kỳ có linh tính, kẻ không có tư chất kiếm tiên thì không thể chạm vào, nhưng nó lại nhận Diệp Huyền. Chẳng lẽ điều này còn chưa đủ để chứng minh thân phận sao? Không phải, thánh nữ, tôi nói cô đã nhầm lẫn rồi. Diệp Huyền, hắn chỉ là một phế nhân. Ta vì nghĩ đến tình đồng tộc nên mới bị hắn làm bị thương. Hắn chính là một tiểu nhân triệt để từ đầu đến chân. Ta và Diệp Huyền không hề quen biết, nhưng huynh ấy lại rút kiếm giúp đỡ ta, đủ thấy nhân phẩm của huynh ấy. Huynh ấy từng một kiếm làm trọng thương yêu thú thông u cảnh cấp 6, đủ thấy thực lực của huynh ấy. Điều này không giống với những gì ngươi nói. Sao thánh nữ lại nói giúp cho Diệp Huyền? Điều này không thể nào. Diệp Huyền, sau khi ngươi đi, ta đã tìm kiếm thêm một lần nữa ở Nghiệt Hải, cuối cùng cũng tìm được con hỏa mãng bị thương kia. Ta thấy ngươi quyết liệt muốn lấy mạng nó, ta liền nghĩ đến nội đan này hẳn là có ích với ngươi, cứ xem như là báo đáp ân cứu mạng của ngươi đối với ta. Còn có thanh kiếm này nữa. Yêu đan hỏa mãng này quả thực là thứ ta đang rất cần. Chỉ là thanh kiếm này quả thực đã gây ra hiểu lầm rất lớn. Thanh kiếm này là của kẻ thù Diệp Lăng. Hắn muốn dùng kiếm này lấy mạng ta. Tại hạ Diệp Huyền. Thì ra là vậy. Chúng ta đều nhầm lẫn tên họ rồi. Thật sự là đã đắc tội rất nhiều. Thánh tử Diệp Huyền xin đừng trách. Lão phu xin lập tức bồi tội xin lỗi cậu. Không sao, chỉ là hiểu lầm thôi. Hơn nữa những chiêu thức ông vừa sử dụng đã mang lại cho ta sự lĩnh ngộ rất lớn. Hai người còn tặng ta yêu đan hỏa mãng để giúp ta cứu chữa Linh Nhi. Ta cảm kích còn không kịp nữa. Huyền Nhi, hóa ra con đã thức tỉnh. Tiềm năng kiếm tiên, những gì con nói đều là thật. Diệp Lăng, ngươi mới là kẻ chủ mưu, khiến ta cứ hiểu lầm Diệp Huyền mãi. Diệp Huyền mới là thánh tử kiếm đạo chân chính, là kiếm tiên tương lai. Vậy chúng ta chẳng phải đã đắc tội với cậu ấy rồi sao? Tất cả là tại Diệp Lăng đã lừa dối chúng ta. Đại trưởng lão, người mau giúp con đi. Đại trưởng lão, ngươi tự gây nghiệp chướng, không thể sống được. Tội ác tày trời, đáng lẽ phải chịu phạt trước mặt tộc trưởng. Huyền Nhi, trước đây ta luôn hiểu lầm con. Ta sẽ bắt Diệp Lăng ngay bây giờ để trút giận giúp con. Không cần, ta tự mình làm. Diệp Lăng, hôm nay ta sẽ dùng kiếm của ngươi, lấy kiếm chủng ra, để ngươi biết thế nào là tự gánh lấy hậu quả. Ta cảm nhận được khí tức của cháu ta Lý Thương Long. Nó ở đâu? Kẻ nào đã làm? Chả trách pháp thân tinh thần mà thiếu chủ Thương Long mời đến lại tiêu tán. Hóa ra lão tổ đã đích thân đến. Lần này Diệp Huyền mất mạng chắc rồi. An Lan Tú bái kiến tông chủ Tinh Kiếm Tông. Tham kiến tông chủ. Thương Mang Kiếm Tông các ngươi cũng ở đây sao? Chuyện này thật náo nhiệt.
Lão tổ ơi cứu con. Kẻ tên là Diệp Huyền này, hắn muốn lấy mạng con. Hóa đá khi gặp nguy, cải tử hoàn sinh, quả thật là thủ đoạn thần tiên. Lão tổ, người đang đứng trước mặt ta đây, hắn chính là Diệp Huyền. Lão tổ, kiếm chủng trên người ta đã thức tỉnh tiềm năng kiếm tiên. Diệp Huyền hắn muốn cướp đi kiếm chủng của ta. Thiếu chủ Thương Long vì cứu ta đã bị Diệp Huyền hãm hại. Lão tổ, ngài không thể tha cho hắn được. Xem ra Diệp Huyền và Lý Thương Long đã kết thủ oán. Con cháu của Lý Tinh Chủ rất đông, nhưng ông ấy vẫn sẽ mượn cơ hội này nổi cơn thịnh nộ tột cùng để đòi Thương Mang Kiếm Tông ta một lời giải thích. Diệp Lang, chịu mất mạng đi. Diệp Lang, nếu đã như vậy, hôm nay ta sẽ dùng thanh Thương Mang Thần Kiếm này lấy kiếm chủng trong cơ thể ngươi. Trong thượng giới có thiên kiếm, đạo kiếm, thần kiếm, bất hủ chi kiếm. Lão phu cũng chưa từng thấy bất hủ chi kiếm. Kiếm chủng này có thể ngang tài ngang sức với thần kiếm khinh thường thiên hạ. Chắc chắn là kiếm chủng đã thức tỉnh của kiếm tiên tuyệt thế. Kiếm chủng có thể di chuyển ra ngoài. Đem Diệp Lang này đưa về Tinh Kiếm Tông của ta. Kiếm chủng tuyệt thế chẳng phải là vật trong túi của ta sao? Lũ kiến hôi hạ giới này không chỉ làm tổn thương cháu ta, lại còn dám bất kính với kiếm tiên tương lai. Sao còn chưa dừng tay? Lão tổ tinh chủ, Diệp Huyền là thánh tử kiếm đạo của Thương Mang Kiếm Tông ta. Chuyện này là Lý Thương Long, hắn ta đã hãm hại muội muội của Diệp Huyền trước, là người có lỗi trước. Chuyện này có thể bàn bạc kỹ lưỡng hơn không? Lão tổ tinh chủ, tông ta đặc biệt ban tặng Thương Mang Thần Kiếm để bảo hộ Diệp gia, sẵn lòng chuẩn bị hậu lễ để bồi thường xin lỗi. Ngài có thể nương tay một chút không? Thánh tử kiếm đạo mới được dâng lên Thương Mang Thần Kiếm. Thương Mang Kiếm Tông các ngươi có mắt không tròng. Diệp Lang này mới là tiểu kiếm tiên chân chính, đã sớm bái nhập Tinh Kiếm Tông của ta. Diệp Huyền này nhất định phải mất mạng. Cho dù Tiêu Giao Tử có đến cũng vô dụng thôi. Lão tổ anh minh, Diệp Huyền chỉ dựa vào ngươi cũng dám tranh giành vị trí thánh tử kiếm đạo này với ta. Nhưng không sao cả, bản kiếm tiên đây không thèm Thương Mang Kiếm Tông. Diệp Huyền cẩn thận. Diệp Huyền, một ngón tay là có thể đánh bại ngươi rồi. Chỉ dựa vào ngươi cũng dám đấu với ta sao? Diệp Huyền, ngươi không phải rất kiêu ngạo sao? Ngươi dám nói lời bất kính với lão tổ nhà ta. Ngươi cứ tiếp tục đưa ra ý kiến đi. Ngươi không phải muốn chém hỏng kiếm đạo tinh hà của tông ta sao? Kiếm chém tinh hà, Diệp Huyền này không thể nào có thể thi triển thủ đoạn kinh thế như vậy. Sao cảnh giới lại thấp kém đến thế? Tinh chủ đại nhân, khi Thương Long thiếu chủ bị hóa đá, hai vị của Thương Mang Kiếm Tông vẫn chưa đến, khiến con cháu Diệp gia ta có chỗ mạo phạm. Người làm tộc trưởng là ta sẵn lòng chịu trách nhiệm. Người vừa mới đạt đến mạnh cảnh, không xứng để mặc cả với lão phu. Thả lấy mạng nhầm hàng vạn, chứ không thể bỏ sót một người. Hôm nay ta muốn huyết tẩy Thanh Thành, để hạ giới biết rõ uy nghiêm của Tinh Kiếm Tông ta không thể mạo phạm. Vậy chẳng phải chúng ta cũng phải chịu xui xẻo theo sao? Đúng vậy. Diệp Huyền, hãy về Thương Mang Kiếm Tông trước. Tông chủ Tiêu Giao Tử nhất định có thể bảo vệ cậu. Diệp Huyền, nơi này vô cùng nguy hiểm. Ngươi đi trước đi, bọn ta sẽ chặn ở phía sau cho ngươi. Không, ta không thể đi. Vị Lý tinh chủ này lớn tiếng tuyên bố muốn đại khai sát giới. Bây giờ nếu ta bỏ đi, toàn bộ Thanh Thành sẽ vạn kiếp bất phục, sinh linh đồ thán.
Đợi ngươi tìm lại được kiếm chủng hoàn toàn đầy đủ, lúc đó tất cả kiếm trên tháp giới ngục, bao gồm cả 3 thanh thần kiếm, đều có thể cộng hưởng với ngươi, tùy ý ngươi điều động. Chỉ khi ta dung hợp lại kiếm chủng, có thể sử dụng kiếm trên tháp giới ngục, mới có sức mạnh để chiến đấu. Was translated and narrated by M Media. Ta đã phong ấn tu vi siêu phàm cảnh cấp 10 của bản thân, để trải nghiệm lại hồng trần, đi con đường nhục thân thành thánh. Hôm nay ngược lại có thể giải trừ cấm chế, thoải mái chiến đấu một trận. Ngươi đừng qua đây. Ngươi là thánh tử của Thương Mang Kiếm Tông, ta là cung phụng của Tinh Kiếm Tông. Cớ gì cứ phải tranh đấu đến mức tuyệt tình vậy chứ? Nếu ngươi dám động đến ta, lão tổ sẽ khiến ngươi tan thành cho bụi. Đừng làm hại ta. Diệp Huyền, ngươi thật sự là to gan lớn mật. Đại họa sắp đến nơi rồi, vậy mà còn tham lam như thế. Ngươi dám cướp kiếm chủng của Diệp Lăng. Cho dù ngươi cướp được kiếm chủng thì sao chứ? Chẳng qua cũng chỉ thăng lên Lăng Không cảnh cấp 5, vẫn là không biết tự lượng sức mình. Cầu xin tinh chủ lão tổ ra tay. Diệp Huyền cướp đoạt kiếm chủng, lấy mạng Diệp Lăng. Vì chuyện này chúng ta còn đắc tội với Thánh Tông thượng giới. Diệp Huyền, ngươi hại Diệp gia ta rồi. Ngươi... Lão tổ ơi, lấy mạng Diệp Huyền đi. Thương Mang Kiếm Tông sẽ không còn lý do gì để đối đầu với chúng ta nữa. Điểm yếu của Diệp Huyền chính là Diệp Linh, là kiếm phôi tuyệt thế đó. Lão phu chợt nghĩ đến, hẳn là Lý Thiên Long đã triệu hồi pháp thân tinh thần của ta. Ngay sau đó, vị trí tinh hà của tông ta bị bại lộ và bị phá hủy. E rằng đây là âm mưu đã được Thương Mang Kiếm Tông các ngươi chuẩn bị từ lâu. Nếu đã như vậy, tất cả các ngươi hãy mất mạng đi. Diệp Huyền, giao kiếm chủng ra đây, ta sẽ cho phép người tự kết liễu. Đừng tưởng rằng các ngươi đã khôi phục được kiếm đạo tinh hà là có thể làm càn vô pháp. Đợi kiếm chủng của ta trở về vị trí, các ngươi đừng hòng tác oai tác quái nữa. Thả Linh Nhi ra cho ta. Mơ mộng hão huyền, ta sẽ khiến lão tổ lấy mạng ngươi một cách đau đớn. Người Diệp gia và các thân thần, những ai muốn sống, mau theo ta, quỳ lại tinh chủ lão tổ cầu xin tha mạng. Tộc trưởng, người đừng bao che cho Diệp Huyền nữa. Đại nạn sắp đến nơi rồi, chỉ có ta mới có thể bảo vệ toàn bộ Diệp gia. Quyền sinh sát đều nằm trong tay người khác, quỳ xuống thì có ích gì. Diệp Huyền mới là kiếm tiên chân chính. Có Thương Mang Kiếm Tông ở đây, Diệp gia chúng ta chưa chắc đã bị diệt vong. Lão già ngươi đã bị đánh tàn phế rồi, còn dám nói đỡ cho hắn. Diệp Huyền, ngươi không chịu giao ra kiếm chủng, cũng không quan tâm đến muội muội của ngươi. Ngươi nghĩ mình còn có thể bảo vệ Diệp gia sao? Dám dùng muội muội của ta để uy hiếp ta. Ta muốn khiến toàn bộ Tinh Kiếm Tông các ngươi vạn kiếp bất phục.
Chỉ dựa vào ngươi, với tu vi siêu phàm cảnh cấp 10 này, mà cũng muốn ngăn cản ta sao? Huyền Nhi kiên trì dung hợp kiếm chủng, chắc chắn là có lý do của nó. Ta phải giúp nó một tay. Lão già kia, ngươi đã bị thương. Cảnh giới đã suy yếu xuống mạnh cảnh cấp 9, còn dám tự mình không biết lượng sức, chống lại tinh hà kiếm đạo của ta sao? Lão phu đốt cháy tinh huyết, vẫn có thể chiến đấu một trận. Diệp Huyền, hậu thuẫn của ngươi chẳng ra sao cả. Lấy gì mà đấu với lão tổ nhà chúng ta? Lát nữa sẽ khiến người sống không bằng mất mạng. Lão phu vẫn còn thở. Diệp Huyền không mất mạng, Diệp gia ta sẽ không bị diệt vong. Lão phu đây dù có bỏ mạng thì đã sao? Không biết lượng sức. Tên phế vật nhà ngươi, ông nội ngươi đã liều cả mạng sống rồi, mà kiếm chủng của ngươi vẫn chưa hấp thu xong sao? Theo ta thấy, kiếm chủng này vốn dĩ phải thuộc về Diệp Lăng. Những hành động này của ngươi căn bản là chiếm tổ chim khách, thật vô liêm sỉ. Ngông cuồng, Thương Mang Kiếm Tông các ngươi quả thực là ngoan cố không chịu tỉnh ngộ. Huyền Nhi cố gắng lên. Nam Nhi Diệp gia có thể mất mạng, nhưng tuyệt đối không được chịu thua. The film was translated and narrated by M Media. Lăng không cảnh. Thông u cảnh. Thần hợp cảnh. Ông nội. Kiếm đến. Tuyệt nhai Nguyệt Hải. Nhân kiếm và địa kiếm sao lại ở trong tay ngươi, Độc Cô Huyên? Nhưng chuyện này nói ra thì dài lắm. Đối phó bọn họ có cần ta ra tay giúp ngươi không? Những tù nhân này ở đấu trường nhân tộc đã trải qua vô số trận chiến, cơ bản đều là thánh cảnh cấp 11. Đối phó ngươi là thừa sức. Vậy ta sẽ đánh lui bọn họ, rồi phế bỏ ngươi. Diệp Huyền lợi hại lắm. Diệp Huyền này và những tù nhân này đều cùng là thánh cảnh.
Sao lại có chiến lược siêu quần đến vậy? Chỉ là thánh cảnh cấp 11 còn con mà thôi. Dù hắn có thể vượt cảnh giới chiến đấu, trong tay chúng ta cũng chỉ là con kiến lớn hơn một chút. Không ngờ một kiếm đã đánh bật được nhiều kẻ cùng cảnh giới như vậy. Ta quả thực đã xem thường ngươi rồi. Có thể khiến bản thần tử đích thân ra tay lấy mạng ngươi, cũng coi như là vinh hạnh tột bậc của ngươi rồi. Ngươi đừng có cuồng vọng như vậy. Hôm nay Hương mất mạng về tay ai vẫn chưa chắc đâu. Nhân là giao thoa của âm dương. Bát quái của ngươi cũng có chút thú vị, nhưng vẫn chỉ là múa rìu qua mắt thợ. Giữa ngươi và ta còn cách biệt cảnh giới đấy. Hạt bụi nhỏ bé mà dám tranh hùng với ngọn núi cao như ta. Thật nực cười, không biết tự lượng sức mình. Ngươi là thần cấp chi cảnh cấp 12 thì đã sao? Hôm nay ta sẽ dùng nhân kiếm thắng thiên. Một chút hạo nhiên khí, gió khoái hoạt ngàn dặm. Diệp Huyền cẩn thận. Kiếm khí của ngươi tại sao lại liên miên không dứt? Hôm nay ta sẽ nói cho ngươi biết thế nào là sự tự cường bất tức của nhân tộc. Sao có thể như vậy? Vị tư đồ thần tử này tuy rằng thực lực yếu hơn trong số các thần tử, nhưng so với tên này lại cao hơn trọn một đại cảnh giới. Lại bị thương và thất thế sao? Chắc là tư đồ đã khinh địch. Thanh kiếm trong tay Diệp Huyền này tuyệt đối không phải vật tầm thường. Thả Linh Nhi ra, cho bọn ta đi. Uy hiếp ta? Ta tuyệt đối không thỏa hiệp làm con tin của ngươi. Mau buông tay, tên tù nhân to gan. Tư đồ thần tộc là một trong 3 thần tộc lớn của thần vực. Nếu ngươi dám đụng đến thần tử của họ, dù chỉ một sợi tóc, ta đảm bảo ngươi và muội muội ngươi chắc chắn sẽ mất mạng. Tư đồ thần tử đã nếm trải đau khổ, bị trọng thương, nhưng ta vốn không có ý định lấy mạng hắn. Các ngươi bây giờ thả ta và Linh Nhi, bao gồm cả cô nương này đi. Ta sẽ thả hắn. Ta không đồng ý. Thiên thần cao cao tại thượng, sao có thể cúi đầu trước nhân tộc hèn mọn? Có giỏi thì ngươi cứ chém ta đi. Ta nghĩ ngươi cũng không dám làm gì ta đâu. Tư đồ, ngươi đừng nói nữa. Chuyện của Diệp Huyền này có thể thương lượng được. Ngươi mau thả thần tử tư đồ ra trước đã. Người này dường như đã che giấu thực lực, cho ta một cảm giác cực kỳ nguy hiểm, lại còn hơi quen thuộc một cách khó hiểu. Chẳng qua chỉ là một tù nhân mà thôi. Chẳng lẽ là ảo giác của ta sao? Đại bá của ta, tư đồ Vương Lãng, là thần cảnh cực hạn cấp 12, bát trọng thiên, là tổng giáo đầu của 80 vạn thần binh, duy trì toàn bộ thần vực, vị thần truyền kỳ của đấu trường quyết đấu nhân tộc. Ông ấy đã nhận ra sự hỗn loạn ở đây sẽ đến ngay trong khoảng thời gian một chén trà. Chuyện này lại kinh động đến Vương Lãng sao? Năm đó tại đấu trường quyết đấu nhân tộc, tù nhân trốn thoát, hắn đã tự tay tiêu diệt 300 nhân tộc. Cảnh tượng đó quả thực thảm khốc không nỡ nhìn. Nếu hắn nổi giận và ra tay tàn sát, tất cả chúng ta đều sẽ tiêu đời. Diệp Huyền, ta khuyên ngươi ngoan ngoãn thả ta ra, sau đó dập đầu mấy cái thật mạnh để nhận lỗi với ta. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội, sau đó nộp thanh kiếm này lên. Ngươi có thể phục vụ cho gia tộc tư đồ, không cần làm thần nô, mà làm tọa kỵ của ta. Ồn ào quá. Ngươi tự mình chuốc lấy tai họa. Các vị huynh đệ, giúp ta thúc đẩy thần đăng câu hồn. Khi nào Diệp Huyền thả ta ra, khi đó các ngươi mới thả em gái hắn. Đây chính là kết cục của kẻ đối đầu với toàn bộ thần tộc. Khốn kiếp, Linh Nhi đang gặp nạn. Nhưng bây giờ không phải là lúc ta ra tay, không phải là thời cơ tốt nhất để lộ thân phận, e rằng còn có thể làm liên lụy đến Huyền Nhi và Linh Nhi. Đồ khốn! Các ngươi còn dám làm hại em gái ta. Thứ bị lấy mất sẽ không chỉ là cánh tay nữa đâu, cánh tay của ta. Ngươi dám lấy tay của ta sao? Diệp Huyền, đại nhân tư đồ Vương Lãng sắp đến rồi. Tai họa sắp đến nơi mà vẫn không tự biết. Tư đồ thần tử há lại là người mà ngươi có thể công khai lăng nhục. Ngươi tàn phá thần tộc,
Ngươi và em gái ngươi sẽ không được yên ổn đâu. Mau thả Linh Nhi ra trước cho ta. Thanh kiếm này có điều kỳ lạ, cánh tay của ta lại không thể mọc lại được. Các vị huynh đệ, cứu ta. Diệp Huyền, bọn ta đồng ý. Thả em gái ngươi ra trước. Ngươi trả lại tư đồ thần tử cho bọn ta. Chính là lúc này. Tiêu diệt tên khốn này. Thanh Long hiến quả, Hoàng Long điểm cán, Ô Long vẫy đuôi. Một vòng kim ô lên thiên cú, quét ngang mây lẻ và trăng tàn. Thượng quan thần tử là thần cảnh cực hạn cấp 12, tam trọng thiên. Độc cô Thái Sơ lại càng là bát trọng thiên. Nhất định sẽ khiến Diệp Huyền này mất mạng không có chỗ chôn thân. Cho dù ba người các ngươi cùng lên thì có gì đáng sợ. Một thân chinh chiến khắp tam giới, một kiếm từng khiến thần ma phải diệt vong. Một đấu với hai. Sao ngươi lại có sức chiến đấu vượt cấp khủng khiếp đến vậy? Tên cuồng đồ to gan. Ngươi chính là Tư Đồ Vương Lãng, tên cuồng đồ to gan. Tư Đồ Vương Lãng dám công khai động thủ với chư vị thần tử. Diệp Huyền, cho dù ngươi có cùng bọn ta liều mạng đến mức lưỡng bại câu thương thì sao chứ? Thượng thần Tư Đồ đã đến rồi, kỳ hạn của ngươi đã đến. Lão phu chính là cảnh giới thiên đạo, thiên thần luân thứ nhất cấp 13. Tùy tiện ra tay cũng là thần kỹ thiên đạo. Đối phó với loại tiểu nhân nhân tộc phi thăng lên đây như ngươi, chẳng phải là dùng ngọc quý bắn chim sẻ, dùng dao mổ trâu lấy mạng gà sao? Đại bá, tên gọi là Diệp Huyền này, hắn ta mất hết nhân tính. Hắn đã lấy mất cánh tay của cháu. Ngu xuẩn, ngươi dùng thần lực thúc đẩy tái sinh là được rồi. Quả thực làm mất hết thể diện của thần tộc ta. Đại bá, thanh kiếm hắn dùng này, hiếm thấy trên đời. Có thể lấy mất cánh tay của một người thuộc thần tộc như cháu, chuyện này sao có thể chứ? Thần binh như vậy, nhân tộc làm sao xứng đáng sở hữu? Nhất định là tên khốn này đã trộm từ bí cảnh thần vực. Đại nghịch bất đạo, đáng phải chịu thiên chu. Diệp Huyền, hôm nay người có mọc cánh cũng khó thoát. Người cứ chờ bị ngàn vết thương, chịu nhục mà mất mạng đi. Lão phu sẽ lập tức đánh ngươi hồn phi phách tán, đoạt lại hai thanh thần kiếm này. Nói nghe thật đường hoàng, nhưng lại làm toàn chuyện của kẻ trộm cắp. Diệp Huyền, ta bảo vệ chắc rồi. Ngươi là ai? Lại dám dùng một kiếm phá vỡ thiên la địa võng? Ta là ai, ngươi không xứng biết. Người có thể phá vỡ thiên la địa võng nhất định là cường giả. Loại người này lại trà trộn trong đám tù nhân. Ba người này nhất định có âm mưu. Đại bá, người tuyệt đối đừng để người phụ nữ này lấy đi kiếm của Diệp Huyền. Bọn chúng công khai đối kháng thần tộc, cần phải khống chế tất cả, lấy mạng gà lấy trứng. Lão phu sẽ khiến bọn chúng phải trả giá cho sự ngông cuồng của mình. Thần cổ phong ma, lưỡng tụ thanh phong, chảm.
Thần cổ phong ma chảm chính là sát thủ mạnh nhất dùng để trấn áp vạn vật của thần tộc. Hai đạo kiếm khí nhẹ nhàng của ngươi cũng muốn phá vỡ cục diện sao? Tiểu đạo nhĩ, phong nguyên tự khí, hư vô chi hệ, cựu mị sát nhi đại minh thủy quang, hỗn mạc vô hình, tịch liêu vô thanh, sinh sinh thành thành, kim cổ bất di, đại khí chi nguyên, tôn hồ nhất tâm. Tổng giáo đầu Tư Đồ lại là đại năng thần tộc cảnh giới thiên đạo, vậy mà không phải là đối thủ của người phụ nữ này, sao có thể như vậy được? Ngự khí quyết, đây là độc cô cửu kiếm của độc cô thần tộc, chính là bí mật bất truyền của độc cô thần tộc. Rốt cuộc ngươi là ai? Chẳng lẽ ngươi, các ngươi đã phá hủy đấu trường nhân tộc, tội ác tày trời. Lão phu nhất định sẽ bẩm báo lên thần đình. Các ngươi cứ chờ bị trấn áp mạnh mẽ đi. Thần đình chắc chắn sẽ điều tra triệt để chuyện này. Diệp Huyền, ta sẽ nói cho con biết thân thế của con. Con đường phía trước, con phải tự mình bước đi rồi. Cô quen ta sao? Đây là chiếc nhẫn của mẹ con, trên đó có ký hiệu độc quyền của độc cô thần tộc. Ta là dì hai của con, độc cô Huyên. Ta nghi ngờ mẹ con đã bị thần đình giam giữ. Thần đình? Tại sao? Thần đế thần đình là tình địch của cha con. Cha con đột nhiên biến mất. Mẹ con sinh hai đứa ở thần vực là để bảo vệ hai đứa. Ta luôn muốn tìm kiếm tung tích của các con, nhưng lại bị người của thần đế theo dõi. Vì vậy ta tìm cách thoát khỏi, ẩn mình trong bóng tối. Dì nói là thật sao? Con biết không ai muốn đối đầu với thần đình. Đa tạ dì. Dì hai. Huyền Nhi, con đưa Linh Nhi đi. Ta sẽ ở lại dẫn dụ thị vệ của thần tộc. Độc cô thần tộc liệu có manh mối nào về mẹ ta không? Lão tổ, không ổn rồi. Đại sự không ổn rồi lão tổ. Đại sự không ổn rồi. Cô độc cô Huyên của con, lão tổ độc cô, đã ra tay với Tư Đồ thần tộc rồi. Cô độc cô Huyên của ngươi vì tìm kiếm hai đứa nhỏ kia, bao năm qua bặt vô âm tín, sao lại đột nhiên xuất hiện? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Hôm nay cô hai không tiếc sử dụng độc cô cửu kiếm vì hai kẻ gây náo loạn võ đài quyết đấu và lấy mạng thần nô nhà Tư Đồ mà ra tay. Kết hợp với tuổi tác của họ, con nghi ngờ chính là một trai một gái mà cô cả đã sinh ra khi phạm thần quy. Cái gì? Nếu đã như vậy, phải hành động trước khi thần đình truy cứu trách nhiệm. Đại nghĩa diệt thân. Hai người đó hiện đang ở đâu? Diệp Huyền cầu kiến. The film was translated and Vô Gián Thần Ngục. narrated by M Media. Tung tích của Diệp Huyền và Diệp Linh ta đã nắm được rồi. Nàng vẫn không chịu hồi tâm chuyển ý sao? Nếu ngươi dám làm hại chúng, ta sẽ cho ngươi biết tay. Thần đế đường đường chính chính như ta đây, trong lòng nàng lại thấp kém đến thế sao? Đúng vậy. Phu quân ta năm xưa đã dạy ngươi tuyệt thế kiếm pháp, lại còn giúp ngươi lên ngôi thần đế. Ngươi đã đối xử với chàng ấy như thế nào? Được, nếu nàng đã biết tất cả rồi, vậy ta sẽ nói thật cho nàng biết. Độc cô Huyên, người duy nhất tìm kiếm tung tích của nàng, đã bị ta bắt được rồi. Con của nàng đến tìm nàng, ta sẽ nói với chúng rằng nàng đã mất mạng rồi. Còn ta chính là cha ruột của chúng. Ngươi sau này ngộ nhỡ Diệp Dương tìm đến, ta sẽ sai khiến Diệp Huyền tự tay lấy mạng hắn, để cha con chúng tự lấy mạng nhau. Trừ phi nàng cầu xin ta. Ngươi quả thật vô liêm sỉ đến cực điểm.
Ta sẽ cho phép muội muội nàng vào đây bầu bạn với nàng. Nàng phải sống cho tốt vào đấy. Bằng không, hai đứa con của nàng cũng không còn ý nghĩa tồn tại nữa. Diệp Huyền, Diệp Linh, hình như chính là hai người này. Không ngờ họ lại tự tìm đến đây. Diệp Huyền, Diệp Linh, đi theo lão phu ra ngoài xem sao. Tại hạ Diệp Huyền đặc biệt đến thần vực tìm thân, muốn hỏi thăm tung tích của mẫu thân. Diệp Huyền, ngươi còn nhớ ta không? Ngươi đã ra tay với tư đồ thần tộc, phạm vào đại kỵ của thần tộc, nói là tìm thân, nhưng thực chất chẳng phải là mặt dày mày dạn đến để cầu xin sự che chở sao? Tìm thân? Mẫu thân ngươi độc cô Già Lam vi phạm thần quy, kết hôn với phàm nhân, lén lút mang thai, tội nghiệt chồng chất, đã bị trục xuất khỏi độc cô thần tộc ta. Bây giờ ta lập tức trấn sát ngươi tại đây. Lại là như thế này, đối diện với tình thân huyết mạch lại lạnh nhạt vô tình đến vậy. Đã như vậy, Diệp Huyền ta có gì phải tiếc một trận chiến chứ? Lão tổ xin khoan đã. Người là thiên đạo cảnh cấp 13 đỉnh phong, nhưng cô 20 năm trước đã là đế cảnh cấp 1 rồi. Lấy mạng hai người này trong phủ, e rằng khó ăn nói với cô hai. Vậy ta sẽ rút hết cốt huyết của nó, cùng độc cô thần tộc ta hoàn toàn vạch rõ ranh giới. Vĩnh viễn không được đặt chân vào thần vực. Cút. Diệp Huyền, đúng là ngươi rồi. Ngươi không phải ở thượng giới rất oai phong sao? Sao lại thảm hại đến nông nỗi này? Ngươi cũng có ngày hôm nay sao? Ta khinh. Đồ ăn mày nhà ngươi. Không, ngươi còn không bằng một tên ăn mày. Đúng là Diệp Huyền thật này. Ta đã nói, Diệp gia bị hủy hoại trong tay hắn, kéo theo ta cũng thành chuột chạy qua phố. Tu vi mất hết, ngay cả Thanh Thành cũng không về được nữa. Đúng là ác giả ác báo. Ta khinh. Diệp Huyền, ngươi đã phế lão phu, đánh ta xuống hạ giới. Giờ đây, không ngờ ngươi lại rơi vào bước đường này chứ. Đây quả thật là thiên đạo luân hồi báo ứng mà. Đưa cho ta, trả lại ta. Đây không phải là túi càn khôn của trưởng lão Chiến Thiết sao? Diệp Linh, bệnh của muội muội ngươi vẫn chưa chữa khỏi sao? Băng thiên tuyết phách, dù sao thì nhan sắc cũng không tồi. Các người muốn làm gì? Trả lại túi càn khôn cho ta, trả Linh Nhi lại cho ta, bằng không ta nhất định sẽ khiến các người sống không bằng mất mạng. Ngươi đã trở thành phế nhân rồi, còn dám lớn tiếng sao? Dừng tay. Sao lại là cô ta nữa? Đi mau đi.
Diệp Huyền, ngươi sao rồi? Tuyệt nhai Nguyệt Hải. Đây là nơi chúng ta lần đầu gặp nhau. Tháp giới ngục có phải ở gần đây không? Thật ra, trong tháp giới ngục còn có một thanh kiếm chí cương, Thiên kiếm. Ta chưa từng triệu hồi sử dụng. Chỉ tiếc là hiện giờ kiếm chủng của ta đã vỡ nát. E rằng không còn sức để điều động nó nữa rồi. Diệp Huyền, trong mắt ta, người luôn tràn đầy dũng khí tiến lên không lùi bước. Ta tin rằng người nhất định sẽ thành công. Bệnh của Linh Nhi vẫn chưa được chữa khỏi. Tuy nhiên, ta cuối cùng cũng đã biết được một vài tin tức về mẫu thân. Ta sẽ không nản lòng đâu. Tháp giới ngục nằm ngay trong vực sâu của Nguyệt Hải. Ta giao Linh Nhi cho cô chăm sóc. Ta đến thần vực trước để mở đường. Dù phải mở ra một con đường máu. Diệp Huyền, tháp giới ngục. Diệp Huyền, sao ngươi lại ra nông nỗi này? Thực lực không đủ, kỹ năng không bằng người, bị đánh bại ở thần vực rồi. Tại sao không dùng thiên kiếm? Thiên phát sát cơ. Rời sao đổi chỗ. Địa phát sát cơ. Rồng rắn nổi dậy. Nhân phát sát cơ. Trời đất đảo lộn. 3 kiếm hợp bích. Ngươi sẽ không ai địch nổi. Kiếm chủng của ta đã vỡ nát. Huyết mạch bị tổn thương. Bị đánh xuống hạ giới, chấn vỡ kiếm đạo kim thân. Ta cũng đã là một phế nhân rồi. Trời ơi, người thật sự là kiếm chủ thảm hại nhất từ trước đến nay. Trời sắp giao trọng trách lớn cho người này. Việc lật ngược thế cờ trong nghịch cảnh cũng chưa biết chừng. Kiếm linh tiền bối, ta làm thế nào để trở nên mạnh hơn? Kiếm đạo kim thân, bất bại chi tâm, người đã có rồi. Vậy thì thứ tiếp theo cần tu luyện chính là bất diệt kiếm hồn. Người không nản lòng, dù gặp trăm lần thất bại, tự nhiên sẽ vạn phu bất địch. Bất diệt kiếm hồn. Chẳng lẽ không có huyết mạch thần tộc thì không thể tu luyện bất diệt chi tâm sao? Chẳng lẽ không có huyết mạch thần tộc thì không thể tiến lên không lùi bước sao? Ta sẽ giúp ngươi khôi phục thương thế trước. Thần cảnh cực cảnh cấp 12. Thiên đạo cảnh cấp 13. Đế cảnh cấp 14. Đa tạ tiền bối. Độc Cô lão tổ, địa kiếm và nhân kiếm của ta trả lại cho ta. Diệp Huyền, ngươi lại không mất mạng. Còn nữa, uy áp xung quanh này chẳng lẽ là ảo giác của ta? Diệp Huyền, ngươi lại có thể tỏa ra uy thế đế cảnh cấp 14. Rốt cuộc ngươi là ai? Ta là phàm nhân trong miệng ngươi. Ta là cháu ngoại bị chính tay ngươi phế bỏ. Ta là người hôm nay đến đòi lại công bằng từ thần tộc của thần vực. Thiên kiếm. Thiên kiếm. Ta nhận ra thanh kiếm này. Năm đó, Diệp Dương chính là nhờ vào một thanh thiên kiếm đã khiến toàn bộ thần vực phải khuất phục, khiến toàn bộ thần giới phải khiếp sợ. Đến cả cái tên cũng trở thành điều cấm kỵ. Diệp Dương là ai?
Diệp Dương chính là phụ thân ruột thịt của ngươi. Đáng tiếc hắn đã bỏ vợ bỏ con, một mình bỏ đi, không còn dấu vết nào trên trời đất nữa. Nếu ngươi đã đạt tới đế cảnh cấp 14, muốn lấy mạng hay muốn làm gì thì tùy ý. Lão phu xin nhận lấy. Kiếm đến. Diệp Huyền, ngươi cứ việc phế ta để báo thù, nhưng mà đừng làm liên lụy đến toàn bộ Độc Cô thần tộc. Lão tổ, chúng ta vẫn có thể khởi động đại trận hộ tộc để chiến đấu. Im miệng. Đế cảnh ở trên, lại còn nắm giữ 3 thanh kiếm đủ sức diệt thế. Theo ta thấy, chẳng khác nào một con phù du nhìn trời xanh, tuyệt đối không có sức đánh trả. Nếu ta có mệnh hệ gì, không được phép báo thù cho ta, ta có thể tạm thời không lấy mạng ông, nhưng ông lại biết về phụ thân ta. Vậy mẫu thân ta, con gái ruột của ông nhất định biết tung tích của bà ấy. Đặc sứ thần đế đến, ngươi cứ lấy mạng ta đi. Đặc lệnh của thần đế. Diệp Huyền có công tiêu diệt ma thần ở cả 2 giới trên dưới. Chuyện gây rối tại đấu trường quyết đấu của nhân tộc sẽ không bị truy cứu. Xin mời thần tử Diệp Huyền đến thần đình gặp mặt. Thần đế, xem ra điều phải đến cuối cùng cũng đã đến.